Rồi con mời những bạn sau ha, bật camera lên ha. Và mình nói một chút. Ok, Phương Uyên, Ngọc Như, Hoàng Long. Quốc Hưng. Phương Nhi. Hoàng Hùng. Và anh Thi. Ok, những bạn này các bạn bật camera lên nè. Cô nhắc lại ha. So, ok, đợi cô xin. Rồi, cô nhắc lại ha. Tên của những bạn sau. Các bạn bật camera lên nhé. Uyên, Như, Long, Quốc Hưng, Phương Nhi, Hoàng Hùng và anh Thi. Ok. Ơi. Hai Nhi. Ơi con ngồi. Hả? Con nào phòng khám chiều nó bị nhắc rồi. Ủa Như em bị sao vậy? Bị sốt hay? Dạ. Ok, vậy cô cho Như nghỉ mà, nhưng mà em cố gắng theo dõi ha. Như cố gắng theo dõi ha, còn khi nào mà mệt quá thì thôi ha. Em cảm ơn cô. Ok. Rồi. Cô ơi, hôm trước cô kêu con nói rồi. Hùng á hả? Dạ, hôm trước cô speaking với con rồi. Thì lần nào mình sẽ speaking lại. Dạ, ok. Càng nói nhiều càng tốt chứ sao nè, đúng không? Hai Long, hai Thi, hai Nhi. Đây những bạn khác nào rồi ta? Uyên, hai Hùng, Nhi rồi là đúng không? Hưng, Quốc Hưng, Quốc Hưng. Cô nhắc lại nha, Phương Uyên, Uyên chưa nè? Okay, in here you are. Okay. Rồi, cô cho mình luyện chút xíu ha. Okay, so guys, so can you see on the screen? So today's topic is about tourism, right? So we're gonna learn about some, like tourism, traveling, or stuff like trip and stuff. Okay, and in the speaking task, we will talk a little bit about it too. Okay, and practice some of the old stuff. Okay. Ok, mình cũng sẽ nói về một vài kiểu như tourism kiểu ha. Alright, traveling kiểu. Và những cái gì mà mình đã học qua thì cô cũng sẽ luyện luôn. Ok. Rồi, Long trước nào. Long, can you turn the mic on please? Yes. Okay. Hi Long. Hi, Long, I think this is the first time I saw you. No. This is the first time, right? I see your face. Long, can you hear me? Yes. Okay, so Long, listen to my questions. So let's talk about the past first. Okay, so Long, what did you do last weekend? Last weekend, I go to my hometown. Okay, Long, so change it into the past tense. Em đổi sang thì quá khứ đơn. I went to. Last weekend, I went to my hometown, East Vũng. Okay, so you are staying in Vũng Tàu right now? You are staying in Vũng Tàu right now, or you back to Ho Chi Minh City already? Yes. You back to Ho Chi Minh City already? You back to Ho Chi Minh City, or now you're staying in Vũng Tàu?
stay in Hồ Chí Minh City. Okay, you back. Okay. So, em khi mà em nói em quay trở lại rồi thì em nói là I am back to. Là okay ha? I am back to Hồ Chí Minh City. Okay, Long, can you repeat that? I am back to Hồ Chí Minh City. Okay, you're back to Ho Chi Minh City already. Okay, all right. So Long, let's talk about. So we learned about habits in the previous lesson, right? So now I want to ask the habits about you. Okay, Long. So what do you usually do at free time? In free time, I play soccer with my friend. You play soccer with your friend usually. Okay, okay, Long. So who do you usually play with? Your friends? You playing with your friends? You play soccer with your friends? Okay, so anything else? So anything else? Any other habits in your free time? I in free time I go to my friend home. Your friends are your close friends? Your close friend? Your close friends home? Okay, Long, I think I asked you this one already, right? So you always say that you go to your friend's home, right? Did I ask you before? Did I ask you about that before? I asked you about that, right? Long, understand my question? Không thì ngồi im vậy. Những câu hỏi mà cô dạy đâu? Hả? Những câu hỏi mà cô dạy đâu? Can you repeat? Okay, I repeat. Okay, so I said that did I ask you that question before? I asked you about your habits that you say that you like to go to your friend's house. So did I ask you that question before? Không biết. Ok, bữa nãy câu hỏi là gì? Bữa nãy Long trả lời cô là gì? Đi đến nhà bạn chơi đúng không? Habit, cái khúc đó là em hiểu ý cô đúng rồi. Nhưng mà cô hỏi em là cô đã từng hỏi em câu đó chưa? Cái câu hỏi mà cô vừa mới hỏi mới nãy á, em có trả lời cho cô một lần như vậy rồi. Có phải là cô đã từng hỏi em câu đó không? So did I ask you that question before? Nói vậy đi dạy mẹ đi. Hình như có đâu không? Ok, hỏi tiếng Việt thì còn gì nữa? Còn gì ý nghĩa nữa đâu? Okay, another question, okay? Another question. Okay, Long, so let's talk about traveling. So, can you tell me a trip that is your favorite trip ever? So tell me about your favorite trip ever. The most favorite trip ever. Tell me about a favorite trip of you. Favorite trip is favorite Tell trip me about that.
Tell me about that. Không biết nói sao rồi. Cô đang muốn em nói nha, Long. Cô đang muốn em nói chuyện, em muốn em speaking. Đó là friendship is happy when also with my friend. Sorry, can you repeat? Đó là friendship is Tell me about a trip in the past that you really like it. Just tell me about that. Describe it. Dùng hết những cái gì mà em có suy nghĩ ở trong đầu em nói về cái vấn đề, về cái chuyến đi đó thôi. the trip the trip is happy when I go to with my friend. Okay, so I'm not asking about what is a favorite trip to you. I'm asking you describe me. You tell me about a trip that you like the most. You understand what I mean? A trip in the past, the trip in the past that you went to somewhere and you liked it a lot. And tell me about that trip. Oh. So where did you go? I went to Đà City. That's right. Okay, so tell me about that trip. What did you do? Who did you go with? And stuff like that. So what did you do? What did you do when you were in Thailand? Tell me about that. I went to So what did you go when you were in Thailand city? What did you do? You were there. I went to the cafe. Coffee shop? You went to the coffee shop there? Anything else? Thung lũng tình yêu là gì cô? Love Valley. I went to Valley. Love Valley. Love Valley. Valley. Okay, keep going. Em nói tiếp đi. I ran the motorbike. You ran a motorbike. Go around the Đà Lạt city. That's fun. Okay. So what did you eat there? I eat Keep going.
Cơm niêu nói sao rồi? Just say cơm niêu. That's right. That's fine. Just say cơm niêu Lam. Just say it because there's a food special in Vietnam and that's fine if you say it in Vietnamese. I eat cơm niêu in Đà Lạt. You ate. Okay, Lam trả về quá khứ đơn lại giùm cô nè. I ate cơm niêu in Đà Lạt. That's right. Okay. Okay, so Lam, who did you go with in that trip? I went to Đà Lạt with my friend. Your friends? How many friends? About 10 people. 10? That's crowded. Okay. Okay, Lam. So what is the most memorable thing? The most memorable thing when you were in Đà Lạt? Okay, so you experienced a lot. But what was the most memorable thing when you were in Đà Lạt? I think memorable is best. Sorry? Không Sorry, khí can you repeat that? Can you repeat that? Can you repeat that word? The word that you just said. I'm sorry, but I missed it. Can you repeat? I think cô đọc lại em từ kỷ niệm được không cô? Memorable thing. Memorable thing. Memorable. Memorable. Tính từ của nó của memory á, memorable thing. What is that? Memorable is fresh. Không khí rồi. The fresh air, the air, the fresh air. Right. Okay. Đây nè, chữ này nè. Đúng không? Fresh là tính từ thôi nha Long, nó chỉ là tính từ thôi. Còn nếu em nói không khí trong lành thì em mới nói fresh air. Fresh air. Yeah. Đúng rồi, fresh là trong lành hay air là không khí nè. Okay. The fresh air in Đà Lạt, right? Okay, anything else? Just one of that? Only one thing? No. That's all? That's all, Long. That's all. That's all or not? Or you want to say something more? I think it's on in Đà Lạt a memories. Memory? Everything in Đà Lạt is memory? Tất cả đáng nhớ rồi. Memorable is all memorable. Ok, Long cái chữ memory là danh từ nha em. Ok, cô sẽ ghi ở đây nè. Memory vốn dĩ đó là danh từ, nó là kỷ niệm, ký ức gì đó thì là memory ha. Còn nếu như mà em muốn nói là tính từ á, em muốn nói đáng nhớ chẳng hạn, thì em dùng tính từ memorable. Memorable. Ok, nó là tính từ nè. Cho nên mới nãy khi mà cô hỏi Long á, thì cô hỏi là what is the memorable thing? Có một danh từ ở phía sau là danh từ thing. Ok. Chứ nó không có thể dùng memorable mà em dùng danh từ đâu. Ok. Đó. Ok.
Alright, Long, thank you. Long phải vận dụng thêm được cho cô mấy câu hỏi nha. Em hồi chưa vận dụng được mấy câu hỏi. Hỏi tiếng Việt rồi sao ấy, lỡ như cô không biết nói tiếng Việt rồi sao, giờ mình phải tập chứ. Thank you Long. Ok. So Phương Nhi nè, thank you em. Lấy con cô Cao mày. Hello cô. Ok, hi Nhi. Hi, okay. Nhi, so I want to ask you some question, okay? Okay, so Nhi, so let's talk about habits and routines. So Nhi, so which vehicle do you usually use to go to school? Can you repeat? Okay, I'll repeat. You want me to repeat, right? I go to school by motorbike. Okay. Nên mấy nãy tại sao em nói cô phải repeat lại vậy? Rồi sao tự trả lời vậy? Dạ, nãy cô nói có cái từ gì á, em nghe không rõ. Nhưng mà rồi sao đoán được? Go to school đó cô. Cô lại đoán được. Lỡ như cô muốn hỏi em là mất bao nhiêu thời gian hay là nó dài bao nhiêu để đi đến trường hoặc là gì đó sao? Thì em sẽ hỏi lại. Phải hỏi lại chứ. Ok, cái câu hỏi của cô nè là which vehicle do you use to go to school? Nếu như mà em không biết chữ đó thì em sẽ hỏi cô lại là gì? Nhớ không? Nào tập luyện cái phần đó nè. What is the meaning of vehicle? Okay, the meaning. The meaning of vehicle. Vehicle is the transport like car, motorbike, bus or plane. So we call it vehicle. Yeah. Đó, khi cô giải thích như vậy thì em sẽ hiểu là như vậy thì cô sẽ hỏi lại cái câu hỏi đó em sẽ trả lời được. Ok. Nhưng mà mới nãy thì em đã trả lời đúng rồi, lụi nhưng mà đúng như hên nha. Nhưng mà coi chừng đi thi mà trả lời như vậy là người ta sẽ skip luôn câu hỏi đó của em, bởi vì em trả lời sai, hiểu không? Yeah. Không, cho nên là em phải hỏi lại cẩn thận để mình nghe cho cẩn thận cái câu đó. Okay, alright, Nhi. So another question about habits, okay? Nhi, so let's talk about this morning. Okay, so what did you have for breakfast, Nhi? I eat often bánh mì. Bánh mì, okay, good. Alright, so was it good? Good. It was good. Yes. Câu hỏi là was it good thì em phải trả lời như thế nào nào? Yes, câu trả lời were. Yes, it Were. Was chứ không phải là were. Were. Đúng không? It là mình dùng was chứ hả? Yeah. Đúng không? Ok, đúng rồi. Ok, Nhi, so let's talk about traveling. Okay, so Nhi, so do you like traveling? Do you like traveling? I fly to Vũng Tàu. No, listen to my question again. Do you like traveling? Yes, I do. That's right. Đúng rồi, khi mà cô hỏi như vậy thì em sẽ yes I do trước. Còn nếu sau đó em muốn kể về một vài cái lý do tại sao, thông thường là người ta sẽ hỏi cái câu yes no á em, ta sẽ hỏi là hỏi you like traveling đúng không? Thì mình sẽ là yes hoặc là no đúng không ta? Nhưng mà sau đó mình sẽ kèm theo lý do. Thông thường thì đều như vậy, bởi vì người ta sẽ hỏi là người ta sau khi người ta nghe câu trả lời của em yes no rồi, người ta rất tò mò biết lý do. Thông thường nó sẽ có why hay why not đúng không? Đó, cho nên là nếu như mà em nhận một câu hỏi yes no thì em nên kèm theo lý do tại sao ở phía sau. Ok, thứ nhất là làm cho câu mình nó không trả lời không bị cục ngủng là thứ nhất nha tụi em. Thứ hai là để người
cái người mà họ hỏi á là họ biết thêm cái thông tin về mình thêm nữa mà không cần phải hỏi thêm. Ok, hiểu câu nói không ta? Ok, Nhi, so again, okay, again. Nhi, so do you like traveling? Yes, I do. Because I want to Vũng Tàu. With my friend. Nhi biết vấn đề không? Người ta hỏi em tại sao em lại thích, đúng không? Nếu mà câu hỏi của người ta là em trả lời lý do tại sao em thích du lịch, đúng không? Dạ. Thì liên quan gì tới cái vụ Vũng Tàu? Tự nhiên em kể vụ Vũng Tàu chi? Vũng Tàu. Đúng không? Nó bị out the track, hiểu không? Ý là mình nói là ví dụ như mình thích là bởi vì sao? Bởi vì mình thích đến chỗ mới, bởi vì mình thích trải nghiệm mới kiểu vậy thì nó mới đúng nhá. Chứ em trả lời Vũng Tàu chụp cho không? Ok, lại nha. Ok, Nhi, so do you like traveling? Yes, I do. Because I want to tìm từ khác ngay, không để nó stuck ở đó, tìm một cái từ khác diễn tả điều đó. I want to change atmosphere. Đúng rồi. Okay, so you want to change the atmosphere? Anything else? Keep going. Anything else? Cô là discover. Mới tra ra đúng không? Something new. Ok, nếu mà đã tra vậy rồi là phải nhớ cho cô cái chữ đó luôn. Ok, khi mà sau này người ta muốn, khi mình ta hỏi vấn đề này, topic này, cái là em lập tức em nói được cái chữ đó liền ha. So you want to discover something new in another place? Okay, alright. So let's talk about another thing, one more thing related to traveling. Okay, so have you ever been to Đà Lạt City? No, I have not. You haven't, okay. So do you want to go there? No, I don't. You don't want to go there? You don't want to go there? No? What is the meaning of that? There, I mean, so I asked you about There. Đà Lạt, right? Yeah, there. So I asked you about Đà Lạt, right? So I'm asking do you want to go there? You haven't been there, right? You haven't been there, right? You haven't been to Đà Lạt, right? So I'm asking, do you want to go there? You understand my question? Understand? Yes. You understand my question? Yes, I understand. You understand? So you say that you don't want to go there? You don't want to go to Đà Lạt? No? No. Why not? Why not nhỉ? The trip is far. Oh, so from Ho Chi Minh City? Yeah. So from Ho Chi Minh City to Đà Lạt is kind of far. So you don't want to go there? Yeah. So you can go it by plane. It's not gonna be far. It's gonna be far if you go by plane. It's kind of quick. It's just, I know it's just 40. I don't think it's 40 or 35 minutes to 30. No, 35 minutes around that. By plane, but you don't want to go to? Yes. Yes is it means that you go to, you want to go there or you don't want? The future, I go to Đà Lạt. Okay. In the future, so do you have plan or you just say
here. So you will, right? So you will go to Đà Lạt in someday. Okay. Nhi, thank you. Okay, Nhi cái vấn đề của Nhi vẫn nằm ở cái chỗ mà cô đã nói với Nhi rồi, đó là em phải hỏi cho kỹ lại cái câu hỏi đó. Khúc sau là em bắt đầu em luyện được cái phần đó rồi ha. Nhưng mà hãy cẩn thận, bởi vì đó là một thói quen lâu của em, cho nên hãy cố gắng control nó lại giùm cô. Ok, bởi vì nó sẽ nguy hiểm khi mà em đi thi ha. Em trả lời sai này ta skip luôn, tức là cô đánh sai luôn, cho nên hãy cẩn thận, hãy cố gắng hỏi lại như vậy. Ok. Nhi, good job. So you will get 0.5 bonus. Okay, thank you Nhi, good job. Uyên, who are you laughing with? I just said that you are laughing with someone. I laugh with my friend. Your friends? Yes. You're living with your friends? No, our home is near, so he came to my home. Near his home? Yes. Your boyfriend? No. Just friend? Just friend. Okay. Got it, Uyên. Okay. All right. So Uyên, so let's start our conversation, okay? Yes. Uyên, so so you are at some kind of higher level. So I will ask you some more tough questions, okay? No. Okay, try to answer it kind of longer and condensed. All right. Okay. So Uyên, so let's talk about the past. Okay. So what was the most memorable trip in your life? Sorry. What was the most memorable trip in your life? I think the Nha Trang trip is the most memorable. Yes. Okay. Tell me about that. I'm not travel a lot, so Nha Trang is the place is the farthest I went. Oh, really? So I really remember that trip. Okay. It makes sense. Yes. So who did you go with at a Nha I Trang go trip? with my family. Your family. I go with my aunt, my cousin. And, okay. It's not aunt. It's aunts. Only aunt. Yeah, aunt. That's right. Your cousins. Okay. It is like it's kind of crowded. How many people were there? Let me see. Maybe it's 9 people. 9 people together? Yes, without my parents. Without your parents? Yes. You didn't go with your parents? Yeah. I at that time I went home. I went my hometown and I go with them. So my parents don't come. Okay. Wait. Past simple. Control it. Past simple. Okay. I went hometown. I went to hometown at that time. And that trip is my aunt just say go to Nha Trang to travel and just go. So don't have it didn't have a plan. Just say and go. Okay. that kind of makes sense because we always have a plan and we don't do it, right? So yes. yeah, so that's a classic way. So we should just go and everyone can handle that, so we just go together. And it is gonna happen. I think I can get that idea. Okay. So in the Nha Trang trip, so what was the most memorable thing? I'm sorry. Okay, so in the Nha Trang trip, okay, so what was the memorable thing in the whole trip? What was the most memorable thing? I don't think. I think it's a pretty of the beach. The beach is very beautiful to you. Yes. I see. I saw the sunrise
and the view in there is very beautiful. Yes, just that. Because Okay, I just travel one day. oh, just only one day? Yes, one day. Okay, so from Ho Chi Minh City or from somewhere? Where is your hometown? My hometown is Đắk Lắk. From Đắk Lắk to Nha Trang, you just spent one day. Yes. And it's kind of too rush. Yes. It was too rush. Okay, but anyway, like when I was young, I went to Đà Lạt just one day too. It was very far, but I just spent one day there. But I feel fulfilled. I feel fulfilled. It's enough. Sorry? It was enough for me when I was young and I went to Đà Lạt just one day and I just spent one day there. It was very far, but I feel fulfilled. Fulfilled. Yeah, so I think that was enough for me. Just in case, just have one day to spend. I don't know why. I wanna go more day. It's not one day. I want to stay there right. more. Yes. Of course, we all want like that, but we don't always have time, right? Yes. Okay. All right, Uyên, so let's talk about present. Okay, so have you ever been abroad before, Uyên? I'm sorry. Have you ever been abroad before? abroad? What is Abroad. abroad? Abroad, it means that you go out of Vietnam to go to another country. Oh no. Yeah. I haven't. No, you haven't? Yes. So if you have a chance to go abroad, so where do you want to go? I want to travel in Thailand. Thailand, why? Because I think the food in Thailand is delicious, The and food was, the beach in there is also beautiful and clean. and clean. Yes. Okay, that's everything you wanna. That's all the If reasons you wanna go to Thailand. if I have a chance and money, I also wanna come to travel to Japan. Japan. Yes. Why? Why Japan? Because Japan this weather in Japan is cold, and I want to in there in where in Japan when the winter. So you want to see the snow? No, Want to see kind of snow? just try the cold weather. There are a lot of places in Vietnam have the cold weather, and there are a lot of cities or a lot of countries around the world. But why is Japan? I still find it not very persuasive to me. I don't know, because I just see Japan is the place I wanna come, and I wanna travel in Japan. Okay, so just because you like it, Yes. you had a special thing on it. So, okay. I just let it, no reason special. No. That's right. There's no Yes. reason for loving something or someone. So we just like Yes. it. Yes. Sometimes like that. Okay. Uyên, thank you. So I think that's all for our conversation. And you got 0.5 bonus as usual. Thank you. Thank you. You're welcome. Okay, so Thi nè. Thi. Yeah. Hi, Thi. Okay, Thi, so keep going, okay? All right, Thi, so let's talk about habits. Okay, so do you have any bad habits, Thi? My habit is I not usually have breakfast. Okay, it's not really good. Okay, so are you going to change it? I get up early to
make breakfast. Okay. So wait. So my question is, are you going to change it? Are you going to change it? Yes. Yes, I. Yes, I am. Yes, I am. Okay. So how? I get up early. And make Okay. Okay. Thì so it doesn't make sense. You know, like you not usually, you don't usually eat breakfast, right? And now you have to stay up. You have to wake up early and then you make breakfast. Does this make sense? You can do it. Yes. You can do it. Okay. So when? When are you going to do it? I think. Okay, so remember our article talks about making a new habits. It takes 66 days, remember? So Yes. can you do it in 66 days to keep as a new habit? Do you believe in yourself? I think so. Do you think so? Okay, just believe in yourself and do it. You have to do it because not eating breakfast is really dangerous for our health. I did it already. So believe me, it's like ruin or destroy your body and your health. It's totally not good. I have a stomach ache when I didn't eat breakfast when I was young. I just drank coffee. I just drank coffee in the morning, and then my stomach is not is you like suffer from it, and then I was getting stomach ache for a long time. You understand what I mean? So not eating breakfast is totally not good. I am the victim of it, so don't do it. Okay, try to change it. Okay. Okay. So another question. Okay. So okay. So have you ever been to a singer's concert? Have you ever been to a singer's concert? Sorry, can you speak again? Okay. Have you ever been to a singer's concert, a famous singer's concert? No, I have not. You haven't? Yes. So you don't like any singer, or you want to meet them in person? No. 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 You don't even listening to music? No. I just listen to music. Mm-hmm. I don't You care. just listen. You don't care. You don't care about singers. Okay. So what is a song you listen recently? Thi? The name. The name, yeah, that's right. What is the song you usually listen recently? I think it's Sorry. You don't even remember the name. Yes. I You listen remember the name? this and I don't remember the name. Remember the singer? You remember the singer? Yes. You don't remember the singer? I listen the list of music. Oh, so you listen to the list of music and you don't even know the song or the singer? Yes. I think I think that you don't even care about music about music, right? Yes. So do you have any habits? My habit is
draw picture. Ah, you drawing? You drawing picture? You draw? You draw Yes. picture? In your free time, you do it too? Yes. So what do you mainly draw? I draw scene. The scenes. Okay. The scenery. And people. And people. Can you draw me? Maybe. Hey, can you draw me? Just kidding. Okay. Thì so it seems like you're in introvert. It's like you introvert. It's you are not extrovert person. You know introvert. You know introvert. You're introvert person. Introverts. You know introverts. Yeah. Hỏi lại cô nào sao tự nhiên im lặng vậy? Khớp vậy. What's a ngữ hướng nội translate to English? That's right. So introvert is người hướng nội. So I say that you're an introvert person. You're not extrovert. Extrovert is the opposite meaning. Okay, Yes. so you're introvert. You can't introvert because you're not really like listening to music, or you're not really like idols. You're not really like the singers or celebrities. You just want to sit by yourself and do something really on your own. Yes. So you're an introvert, right? Okay. So I just write down for you Thi. So this one is người hướng nội. See this one. Okay, cái này em muốn sử dụng introvert person hoặc là extrovert là introvert. Okay. Okay, Thi. All right, Thi, but sometimes you need to step outside and communicate with people. Enjoy the things that everyone also enjoy about it. I think it make a balance. I don't say that introvert is not good. I don't say that, okay? Because I used to be an introvert person in the past. But you need a balance between them. Because if you are too introvert, when you step outside and work, you can't do the teamwork with other people. It's really hard to do it. Okay, so try to balance it. Balance between the introvert and extrovert, I think is going to be better. Okay. Okay, Thi. Thank you, Thi. So I would like to give you 0.5 bonus. Good job. Okay, someday show me some pictures that you draw, okay? Thank you. You're welcome. Good job. Okay, I'm right now. Hùng now. Hùng, we meet together. Okay, we meet again. Alright, Hùng, so bởi vì lần trước cô nghĩ là em chưa làm tốt đúng không? Hùng, you didn't get the bonus last time, right? Oh, You didn't, or you did? the last time I did. Did you get it? 0.5 bonus. Okay, you did get it? Yeah. Okay, so let's try it one more time today. Okay. Okay, Home, so let's talk about traveling. Okay, so Home, so what items do you often bring with you when you travel? You can repeat that. Can you repeat that? It's not you can repeat. Okay. All right. So, what items do you often bring with you when you travel? When I travel, I bring some alcohol with my friends. Okay.
Anything else? Uh, and some of truth. Juice? You are Yes. traveling and you just bring drinks. Only Yeah. drinks? Anything else? You bring liquors only. Yes. Okay, so how about other things? You have to bring other things along with you when you travel. Any other items? Item. What is the meaning item? Oh, item is mean things. Thing. Oh, also okay. Okay. So what things did you that you bring with you when you travel? I bring coconut. What? I bring coconut and some of fruit and milk water. Oh, wait, Hùng. So do you understand my question? You understand my question? I'm asking about the things that you bring with you when you travel. But why you just say about the drinks? I think that you didn't get what I mean, right? So, I'm sorry, I don't understand your question. Okay, listen to my question one more time, okay? Okay. Okay, what items do you often bring with you when you travel? Bring You bring with you when you travel. Mang theo cái gì đúng không cô? Yeah. It's okay. I understand. Okay, so what items? When I traveling, I bring clothing and Clothes. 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 Anything else? Medicine. Medicine, get Camera. camera. And a lot of money. A lot of money. You have a lot of money? You have a lot of money, so why you bring a lot of money? So So how many is a lot of? How much do you think is a lot? 10 million? O is for 2 million Việt Nam đồng. 2 million. Okay. All right, Home. So if you have a chance to go abroad, so which country do you want to go to? I want to live in some country in Europe. Is that leave, okay? So if you have a chance to travel, only travel. So Okay. where do you want to travel to? Of course, abroad. Okay, abroad. Oh, okay. I want to travel to Bali Island. Bali. Yeah, it's really beautiful, right? Yes, Can you tell me, so why you want to go to Bali? Oh, it is beautiful places. It have a beautiful beach, and I think the local people in here is very friendly. And I think in the Bali Island it have many delicious seafood. And I think its food in Bali is very good. I think it's kind of expensive too. Oh, it's really expensive. Bali is really, really expensive. Yeah. You have to save a lot of money. You have to save more than 2 million to go to Bali, okay? Yes, it's not cheap. It's not cheap because Bali is really expensive because there are a lot of wet couple want to go there and take the picture for their wedding.
There are a lot because it's really beautiful. So that's why the price is also really high too. It's really high in Bali. Okay, I think you have to save a lot of money. Okay. Okay. All right. So hold on. One more question about the past. Okay. So try to past. Okay. So Home. So did you have lunch? Did you have one? Mm. Yes, I did. Yes, I You did. did? Yeah. So what did you have for lunch? Oh, can you repeat? What did you have for lunch? What did you have for lunch? Oh, I is. Okay, Home. Control it. Change the verb to past simple. Oh, okay. Okay. I eaten. I eaten. Ăn đòn. No, Eaten. I eat. Oh, I eat the fry. Eaten cái gì? Uh, I- Bữa giờ cô dặn là cô nói là học bản từ quốc tế học chưa? Dạ rồi. Học rồi mà giờ ít mà chia cục 2 mà eaten rồi eated hả? Ít vẫn là ít. Ít mà vẫn là ít. Oh, I can spell that. Okay, you spell that for me Oh, right now. A-T-E. It say 8. A-T-E. Thấy 8, đọc nó là 8 nha. Rồi có học, xác nhận là có học nhưng mà Okay. học nhưng mà không check lại pronunciation rồi nói làm sao người ta hiểu hả? Ok, hôm sau nếu như mà em đã học và em cố gắng thuộc nhớ học tiếp cho cô cái phần đó, với lại check lại, mở từ điển Cambridge ra giùm cô ha, từ điển Cambridge, sau đó đọc ghi cái chữ đó vô, sau đó bấm vô cái loa đó. Ok, rồi nghe nó đọc giùm cô và bắt chước đọc theo. Bởi vì thuộc dĩ nhiên nó thuộc nhưng mà em viết ra thì nó chỉ có writing thôi, chứ còn khi mà em nói sai là người ta không hiểu đâu. Ok, nên mình phải cân bằng hai đó luôn. Okay, so you ate. Okay, Hùng keep going. So I ate. Oh, I ate dry with I ate with I'm sorry. I ate là gì? I ate rice. I ate dry with some meat and What and kind soup. of meat? Oh, it's steak. It's beef. Yeah, yes. Beef, right? Yes, beef. Okay, so you ate beef, rice, beef, and soup. Yeah. All right. No vegetables. No. No, not I any don't. vegetables. I don't like it that. You don't like eating that? Yes. Ok, Hùng nhớ control lại cô cái này. Ví dụ em nói I like cái gì hoặc I don't like cái gì, động từ phía sau phải thêm in. Hoặc là to cũng được ha. Ok, lại nè. So I don't like. I don't like eating vegetable. Why not? It's good for health. Why not? Tasteless to you? It's tasteless? Không ngon hả? Yes. It's not. It's not. Tastes good. Okay. It doesn't taste good to you? Yes, it's not good with me, but in the future, I eat that. Okay, you try eating that because yeah, vegetables is really good for your colon and everything because it's fiber. It's really good for our health. So you have to eat that. Or else your skin will get pale. Your skin will get pale if you don't eat vegetables, believe me. Okay. Okay, Hùng, so that's enough. I think it's a good conversation too. Okay. And you will get a 0.5 bonus. Good job. Hôm nay tốt hơn hôm bữa nữa nè. Okay. Right. Okay, guys, so that's it. Okay. So that's it for speaking today. Okay. Những bạn nào mà các bạn vẫn còn chưa thuộc bảng động từ bất quy tắc phải gì học giùm cô đi nghe. Ok, ngoài việc học nó ra, tập
viết nó ra thì phải nhớ là nhớ tra cho cô cái cách đọc của nó nữa. Okay, nếu mà các bạn pronounce nó không đúng thì người ta cũng không hiểu các bạn nói gì không. Ok, right, ở trên này có một vài cái từ vựng mà cô có ghi ha. Thì cái chữ này cô có nhắc một chút xíu ha. Cái này mình sẽ không đọc là vehicle hoặc là vehicle như một số bạn đọc, và nó sẽ đọc là vehicle. Ok. Ủa Chi Anh, why you late? Chi Anh, where have you been? Dạ. Bữa giờ em ở đâu vậy Chi Anh? Where have you been? Có việc bận đó con. Tối hôm nay còn bận không? Dạ em mới làm xong rồi con. Okay, welcome back Chi Anh. So don't leave me alone, okay? Okay, yes, just kidding, okay? So chữ này mình sẽ đọc là vehicle hoặc là vehicle với âm h ở đó, âm hờ ở đó. Mình sẽ silent, mình sẽ làm, nó sẽ là âm h câm ha. Cho nên mình sẽ đọc là vehicle, vehicle mới là cái cách đọc đúng ha. Bạn nào đọc vehicle thì hãy sửa lại giùm cô ha, đó là đọc vehicle, vehicle. Ok, nghe giống như là vehicle nhưng mà không phải nha, nó đọc là vehicle. Ok. Ok, khi mà người ta nói vehicle tức là tụi em sẽ hiểu nó bằng nghĩa với transport, có nghĩa là car, rồi bus, rồi motorbike, rồi bicycle, những cái phương tiện ha, thì mình sẽ gọi là vehicle. Ok. Abroad trạng từ, ví dụ như nó là ở, khi mà em nói abroad có nghĩa không đọc là abroad nhé, đọc là abroad giùm cô. Thì khi mình dùng abroad có nghĩa là mình đi ra nước ngoài. Ok, thì ví dụ như em nói là work abroad có nghĩa là làm việc ở nước ngoài nè, study abroad có nghĩa là học ở nước ngoài. Đó, thì những cái hoặc là travel abroad có nghĩa là đi du lịch ở nước ngoài. Ok, đó, thì cái từ abroad nó mang nghĩa như vậy khi mình nhắc đến abroad. Cho nên cái câu này mà cô mới hỏi một vài bạn là have you ever been abroad? Have you ever been abroad before? Có nghĩa là bạn đã từng đi nước ngoài chưa? Từ hồi trước giờ tới giờ phút này là bạn đã từng đi nước ngoài chưa? Kiểu vậy ha. Ok. Right. Ok. Rồi, đó là một vài cái từ vựng trong lúc mà speaking ha. Cô ghi ra vậy cho nó dễ nhớ. Ok. Rồi, cô cho mình qua cái phần bài ngày hôm nay. Okay, here it is. Okay, so as I speak to you, I just spoken to you guys about traveling and tourism. So because it will be related to the tourism, the topic of today's lesson. So that's why I asked you about some kind of traveling and the trip in the past of you. So that's why. Okay. So let's move on to the first lesson. Okay. The first lesson is Unit 11, Part A. Okay. Cùng cô mở cái phần bài hôm nay nhé. Okay. Planning a trip is planning a trip. Okay. So of course that before we go on a trip, so we have to have a plan for it, right? So I will ask someone to answer this question, okay? So Hoài Khương nào. Dạ em nghe cô. Okay, Khương. So before you go on a trip, what do you prepare, Khương? Khương ơi, alo. Không nghe gì hết. Khương ơi. Cô ơi, tại vì nãy giờ cái tiếng con nói vấn đề, cô có thể đọc lại câu hỏi con được không cô? Hả? Em này nhà tiếng của con nó có vấn đề, cô đọc lại cho nghe câu hỏi được không cô? Ok. Thì nhưng mà phải hỏi bằng tiếng Anh luôn chứ. So I have some problems, so can you repeat please? Okay, sure. All right. So listen to my question again. So look at the title. Khương, look at the title of 11A is a planning a trip. Okay. So my question will be related to that topic. All right. So before you go on a trip, what do you usually prepare? Yeah. Okay. Of course, that will be clothes.
A valley. A suitcase. A valley. A suitcase. I'm sorry. A valley. Um, A suitcase. Clothes. Money. Money is the Money. most important thing. Of course, money. Information. Information. Sorry. Let me. What kind I of will. I will. I will find information in the travel agency or on the review on the social media or from my friends like that. You know, because I just want to enjoy my trip, so I need to exactly the place that give me the choice. Right. Uh, Okay. and I also bring my phone, my camera, and my skincare product. Okay. You can look at that. Okay. Especially the sunscreen. A sun cream. Yeah, that's very Yeah. important. Okay. What else? What else? The truck, you know, the Sorry? truck, the truck. Okay. The drug. You Yeah, mean the yeah, medicine? yeah. It's Okay. right. That's right. That's right. I agree. It's very important especially for a long trip, right? A long trip Yeah. or the far away trip. Because my stomach is not good. Oh yeah. Okay. That's right. Yeah, my headphone because I want to listen to music when I was in the bus or the transportation when I traveling, and I don't want to annoy anyone around me. That's right. So you keep your privacy. Yeah. Mm-hmm. In this the mask, you know, The most. the mask. The masks. Oh hey, the To masks. cover Yeah. my face. Yeah, you know, I So very why scared you of had to cover your face? COVID-19. Sorry. I very scared of COVID-19. That's right. Everybody's scared about it. Yeah. So you bring the masks. I think that's all. That's all. I mean, I can't remember exactly. It's when I was in the real travel. I just prepare, but now I just speak, so I don't remember anything. Of course, of course. You don't need to be exactly. Okay. So cool. Another question. So do you usually book the hotel in advance before you go to somewhere? I think just sometime, you know, because um booking a hotel is not too easy because they can out of rooms or expensive. And The booking in advance is expensive. I think when you arrive, the place is might be expensive. Then when you book on the website or no, it's not like that. because when I travel, I just come to a hotel and book a room by chance, not events, you know, because Yes, we always choose the hotel that the price is affordable. that's right. But Kun, so I think on the website, on some applications, so we can see the price as well. You can compare the prices among the hotels. So I think it's kind of cheaper. No, is that like that? Maybe I will caution this solution because I even never booked the hotel before my trip, so I don't have any experience. Okay, Yeah. that's why. You So know, that's what you think about. what your questions? No, it's not the question. So I just say that you just think about it because you don't have the experiences about Yeah. those things. So just your idea about it, right? Because you know I just travel and the other will my family will repair. So I remember. So last time you say that you just prepare kind of liquor, I just right? repair my clothes, my Yeah, skincare, and that's everything right. else related to Yeah. myself.
Okay, cool. You're too lazy. You're too lazy. You're too lazy. You have to prepare it by yourself, or while you Yeah, just leave your right. mommy do it. Okay, cool. So how about making a list, cool? Do you often make a list for those for those items that you will bring on the trip? Or just Yes. remember? Yes, I make a list in my phone. Oh, so you make a list for Yeah. not forget So it. I don't want to forget anything special. It will be short my trip. So that's very careful too. Yes, it's Okay, very I important. think I have to learn about it. Yeah. I'm a woman, but I'm not really make a list when I travel. I just remember Really? the things. Yes, I just remember the things and just put it in a suitcase and just go, just go, and just go. But sometimes I lack of something, so I tell my family and and my friends to send it back to me. Oh, I Okay. remember that when I was a trip about 4 or 5 years ago, I forgot my cleansing my cleansing cream, you know. Yes. So I come to a supermarket near my hotel. Oh my god, and the price is so high. It's very high. Oh my god, it's it high to Yeah, or you three have to times you when I have bought in Ho to. Chi Minh City, you know. That's why it has to. You have to spend a lot of money, like double, Yeah, like maybe I double was for a those. tourist, so the local people want to chém là gì mình Hỏi thế nào vậy? ở Hưng Chém Yên là đó cái gì? cô. Đừng nghĩ chữ chém là gì, thử nghĩ với cô chữ khác diễn tả nó nào. Ấy là chém vé, con không biết tiếng Anh là cái gì đó. Dạ thì ý là như vậy đó, ví dụ như chém em không biết tiếng Anh, cái đó từ lắm của Việt Nam mình làm gì có chém. Thì nghĩ ra cái chữ Thì khác. gọi là It's called pirate. increase the rice đó ta. Yeah, they just say that you're a strange person in that place, right? So you're a strange person. So you just come to that place once, so they just give you the higher price. Yeah. Give you the higher price, and you have to take it. By the way, right? Yeah. Because I think that I will never come again. That's Or right. like that. That's right. Okay, I agree. So there's one more problem. So you say about the cleansing foam. So I have one experience that I come to a place that no, I come back to my hometown to my family, and about the cleansing foam too. So I use a special one in Ho Chi Minh City, but I don't bring it back home. Just bring a little bit. So I just give an extract one. So it's really small. So because of the COVID-19 pandemic, so I stay home for a long, it's like a half of the year, and I don't have enough cleansing foam to use. Okay, and then I go to a supermarket near my home and get one of the other thing, and I get my skin just get like it's burned. Like it's burned, actually burned after the first time I use it. Oh yeah. Yes, because my skin kind of sensitive, so I have to use the appropriate one. So I just use those that product in Ho Chi Minh City, but I don't have it here because it's kind of expensive too. So I know. yeah, Because my skin is sensitive too. yeah. So I buy it. It's not expensive. It's not really cheap though. It's about 100 more something. I don't remember, but I just use it once, and then it actually burned on my skin, and I'm really scared, and I had there some trouble would happen to my skin, so I throw it away, and then I booked and I order once a new brand new one. Even though it's very expensive, yeah, it's small. It's like 1 million something for a bottle, but I I don't have any choice, so I have to order one. Yeah. Yeah, so it's really expensive. I mean, it's really expensive when we travel. We have to bring all the things we need, and making a list is really important too. Yeah. So I really agree with you. So I'll learn how to do it.
how women cannot do it? Okay, so Khương, you're a boy and you can do it. So why cannot I, right? Yeah. You may try it the next time when you travel. I Yeah. think it is significant. That's right, because we need to be careful in some of the certain, you know, like in some certain circumstances, and so I think I'll learn how to do it. Okay, Khương, thank you for your good conversation with me. No problem. Okay, and Khương, I would like to give you 0.5 bonus. Okay, thank you. Okay. Yeah. Okay, guys. So we talked a lot about planning a trip. So should we make a list tonight, or what item we should bring with us when we travel, right? So the main point here is we have to prepare, right? So before going to the trip, we have to prepare for our mental thing and our physical thing and other stuff we bring along. So there are a lot of things to do with a planned trip, right? So I want you to do the next one for me, okay? Okay, cô cần các bạn làm cái phần này cho cô ha. Okay, guys, so look at exercise 2 and 3 in your book. Okay, so let's move to Australia together. So we talk about a lot of things when we travel inside Vietnam. So let's move on to another place. It is Australia. Okay, so I want you to write the subheadings into the information leaflets for me. Okay, can you see the 5 blanks? And we have 5 words or 5 expressions in the box. Okay, we have road travel, weather, money, visas, and language. So I want you to write down to the subheadings, to 5 subheadings is in blank. Okay, có 5 cái ô trống, cô cần tụi em điền 5 cái chữ mà ở trong cái hộp đó, cái hộp trong cái ô xuống phía dưới giùm cô ha. Đó là bài đầu tiên. Đọc cái phần information ở phía dưới, sau đó là suy luận và điền subheading vào giùm cô. Và bài thứ hai là bài exercise 3. Ok, bài này là mình làm gì? Có 5 câu. Cô sẽ diễn tả bằng tiếng Việt luôn cho nó dễ ha, bởi vì nhìn nó hơi khó hiểu chút xíu. Có 5 cái câu ở phía dưới thì là em tưởng tượng đó là 5 người khác nhau ha. Thì 5 cái người này họ nói về một cái information nào đó, thì tụi em giống ngược lại vào bài 2 này, xem thử là những người đó có follow những cái rule này ở những cái rule mà nhà nước Australia đã đưa ra hay không, hay là họ phạm luật. Ok, thì những cái này ha, những cái information này chính là information for tourists and visitors in Australia. Ok, thì cái bài 3 đó, 5 cái người mà viết 5 cái câu đó thì họ có follow cái rule này không? Đó là cái nào mà follow rule thì em sẽ ghi nó follow, còn nếu như mà nó không follow thì chỗ nào, ok, chỗ nào nó chứng tỏ điều đó, nó sai ở chỗ nào, ok, nó đúng ở chỗ nào, nó sai ở chỗ nào, nhớ tìm thông tin giùm cô luôn. Ok, rồi cô sẽ dành cho tụi em 5 phút để hoàn thành cái bài này nhé, đơn giản thôi. 5 minutes for you to finish all the things for me, okay? Exercise 2 and exercise 3. All right. Bây giờ là 2 giờ 30 đúng không? 2 giờ 35 cô sẽ sửa hai cái bài này, các bạn đọc và làm bài ha.
Rồi, ok. Time's up. Các bạn làm giúp cô cái bài này. Ok. Bài 2 trước ha. So who can do this for me? Okay, raise your hand if you can do this one, okay? Vân Anh, okay? Vân Anh, can you do that? Okay, so Vân Anh, so I want you to fill the subheading and then read the information, okay? So I can correct your pronunciation. Teacher, number 1 is visa. Okay, so visas. Vân Anh, khi mà em đọc cái từ này nó có S thì đọc visas dùm cô. Còn visas, okay? Còn nếu mà bình thường đọc là visa, okay? Visa. Visas, alright. So read the information, Vân Anh. Read for me, okay? Good. Vân Anh, read the information. Là đọc đúng không? Đọc rồi. cái đúng không? Đúng rồi. You have to get a holiday visa from the Australian embassy before. Ok, khoan, đợi cô xíu. Cái chữ the hay là the? Đâu? The hay đọc Dạ. the nè? The. Đúng rồi. Ok, Dạ. cái chữ đại sứ em đọc là embassy dùm cô nhớ một ha. Embassy. Rồi, đọc lại cho cô nè. Embassy. You have to get embassy. Đúng rồi. You have to. Đọc repeat lại đúng không cô? Đúng rồi. You have to get a holiday visa from the Australian embassy before you leave. Tourists can stay for a maximum of 6 months. You can work in Australia without can't. Đúng rồi. Can't. You can't work in Australia without a work visa. You have to get a visa from the Australian embassy in your country. Okay, good. Okay, number 2. Vân Anh, keep going. Number 2. Number 2 is money. Money. Ok, đọc dưới đây cho cô nè. Money. Đúng rồi, nó nằm dưới đây thôi. Còn em nói money cho nên là sai hết. Money. Dạ. Money. Okay, read it, Vân Anh. Good. Teacher, the currency is Australian dollars. Most shops, hotels. Okay, không đọc most dùm cô nè, đọc most. Most shops. That's right. Most shops, hotels, and banks in large cities accept credit cards. Credit card. Credit card. In smaller town, always have card with you. Okay, all right. So Vân Anh, keep going with number 3. Qua chưa xong rồi cô. Ý là chưa xong cái thứ hai á. Còn đoạn đúng không? Hết rồi. Như vậy trời. Okay, keep going, Vân Anh. So number 3. Number 3 is language. Đọc lại cho cô nè. Language. Đúng rồi. Better. Okay. Okay, language. Better. Okay. Australia is Australia. Is multicultural hả cô? Okay, wait. Giờ tách ra ha, nó có 2 chữ nè. Multi, đọc lại cô nào. Multi. Okay, từ bên kia cultural. Multicultural. That's right. Australia is multicultural. Không phải cultural. Multicultural countries, so there are many different languages. Most people speak or understand
sữa rồi mà most rồi. More quên more people that Most em phải bật được cái âm cuối nè. Ở nó có hai âm cuối là âm sờ với âm tờ nè. Most. Okay, better. Most people speak or understand English. Đọc lại cô từ English, nó âm cờ ở giữa là English. Nó nhớ cô là English chứ không phải là English. Ok, English. Ở âm cuối đâu? Chờ đâu? English. Ok, better. Ok, Vân Anh lát nữa tiếp tục phát biểu ha. Một lần nữa thì em nhận được 0.5. Thank you em, good job. Nhớ những cái chữ mà cô vừa mới nhắc nha. Dạ. Okay. All right. Okay, so who's next? Còn number 4, number 5 guys, number 4 and number 5, who can give me the answer for these two? Còn câu 4 với câu 5. Guys, so number 4 and number 5. Guys, còn câu 4 với câu 5 nè. Minh nè. Okay, Minh. Number 4. Think later, okay? Yeah. Number 4 is weather. Weather. Okay, read the information for me, Minh. The climate is different in different areas of the country. Climate, chứ không đọc climate. Climate. The climate in summers are very hot and the temperature is often over 40 degrees Celsius. Always use a lot of sun cream and wear a hat. That's right. Perfect. Okay, number 5. Number 5 is road travel. Okay. Tourists don't have to get a new driving license. But if you stay here for more than 1 year, you have to check an adjacent driving test. Good job. Okay, I don't have anything to correct about your pronunciation. Good job, Minh. Alright, Minh đọc lại chính xác là về cái độ C. Tụi em bạn nào mà chưa biết cách đọc độ C là degrees Celsius. Okay, degrees Celsius. Okay. Right. Okay, Minh sau một lần nữa thì cô sẽ cộng điểm cho ha. Okay, so next one. How about exercise 3? Guys, so who can for me do exercise number 3? So, which people followed the rules? Okay, Thịnh, can you help me? I think this person does not follow Australian of informational. Good. Because paragraph 1. Okay, so which one first then? So which person doesn't follow the rules? Tourists, paragraph 1. Tourists can stay for a maximum of 6 months, but this person has been here for 7 months. Oh, okay, Thịnh. So I think I get what you mean. What you mean is you will do continuously, right? In order, 1, 2, 3, 4, and 5. Am I right? Thịnh, so you are doing number 1. Wait, Thịnh, so you are doing number 1, right? Tourist number 1? Yes. Okay, yes. so you will do it in order. Am I right? Em sẽ làm theo thứ tự đúng không? Dạ, em sẽ làm từ số 1 trước. Tức là em okay, I think I get what you mean. Cô cứ nghĩ là em sẽ đưa ra cái người nào là người theo luật, người nào không trước. Sau em mới giải thích đấy. Ok, nhưng mà Thịnh bây giờ hãy cho cô biết cái người nào theo luật, người nào không nè. Đầu tiên là người doesn't follow the rule is the person. So who doesn't follow the rules of Australia? Number 1, right? Number 1, no. No, okay. Number 2? Number 2, yes. Yes, okay. Number 3? Number 3, no. No, good. Number 4? Number 4, no. No, and number 5? Number 5, yes. Okay, you all correct. Okay, Thịnh, so show me
for person number one, tourist number one. Okay, show me which paragraph. So we have 5 paragraphs, right? So show me the paragraph first, show me the line, and then show me the information. Okay. All right. So tourist one. Tourist tourist one. Tourist one. Tourist one. I think this person does not follow. Doesn't follow. Okay. That doesn't follow. Okay. Follow the rules, right? Of information rule Mm. of Australia, because you can see paragraph 1. Tourists can stay for maximum of 6 months. That's right. But this person has been here for 7 months. That's right. Okay, so he or she cannot stay for a few weeks longer because it's totally illegal, right? It's totally illegal. Okay, good. So number 2. Làm tiếp luôn hả cô? Cho cô hết luôn nè. Cho cô hết luôn. Number 2, I got a work visa before I left home. So this person follow the rules, right? Yes. Okay, so show me the information. Paragraph 1. Paragraph 1, good. You can work in Australia without a work visa. That's right. Okay, so people before come to US and come to the Australia to work, they had to get the work visa before they come to the USA. Am I right? Right. Number 3. Okay, number 3. Number 3, no follow, because that's right. The currency is Australian dollar. That's right. First person use US dollar. That's right. So this tourist is kind of weird, right? So he or she comes to Australia to visit, but he or she changed to the US dollars to use. But in Australia, they use Australian dollars, right? The US dollars have no job here. Okay, đúng rồi. Đi tới Mỹ mà đi tới Úc mà đổ ra Mỹ hả? Weird quá weird. Okay. Okay, number 4. Number 4. No follow. Okay, it's not follow. Okay. Can you see paragraph 5? But if you stay here for more than 1 year, you have to take an Australian driving test. That's right. But he working here for 6 months. Là chưa kiểu sao rồi sao chưa đủ trình để thi bằng lái. Chưa đủ trình để thi bằng lái. Đúng rồi, tức là nếu như mà ở Úc hơn 1 năm đúng không, thì mới bắt buộc là phải lấy bằng lái xe, đúng không? Đúng không Thịnh? Còn ở dưới dưới 1 năm thì, nhưng mà dĩ nhiên là dưới 1 năm khi mà không có bằng lái xe thì vẫn không được đi xe, không được lái xe, không được phép lái xe, đúng không? Còn I don't know if I can drive here. Trời, I don't know if I can. Làm sao mà cho lái? Đã ở dưới 1 năm rồi, đã chưa có lấy bằng lái xe rồi, không có bằng lái xe mà dám lái xe. Khai quét. Okay. Thịnh, keep going. Number 5. Finally, number 5. I think follow. It's follow the rules. Okay. Show me. Paragraph 4. Summer are very hot, and temperature is
often Temperature, nhấn một dùm cô nè. temperature is often over 40 Degrees Celsius. what Degrees Celsius. degrees Celsius. That's right. Always use lots of sun cream and wear a hat. Wear a hat. That's right. So, yeah, so use sun cream. So this person use sun cream is appropriate and follow the rules, right? Thịnh. Right. Sao vậy? Đang bị lắc Okay. Đang bị lắc cái móng. Okay, anyway, Thịnh good job. Thịnh lần trước không thấy em đi học hả? Dạ, chứ em cấp chung với chị anh con. Thì đó, hai đứa bỏ cô. Chị anh đâu rồi? Chị anh nó chắc là nó vô rồi đó con, nãy giờ nó đi làm. Em đây con. Tại sao hai đứa cứ đi làm cùng nhau không mà lại cúp cùng nhau? Cái có mình em đi làm mà con. Ông Thịnh cúp chung phải không? Thấy chị anh cúp chung phải không? Không nhớ em đó con. Nó thấy em không đi học nó buồn con. Thịnh sao vậy? Không, nó đi học buồn con. Có gặp buồn. Ủa hai đứa có gặp nhau hả? Online có gặp nhau hả? Dạ. À dạ. Ok. Cho vui có vụ nữa ha. Okay, but anyway, thank you Thịnh for your perfect answers. I would like to give you 0.5 bonus for your perfect answers. Thank you. Okay, guys, so mình cùng làm cái bài tiếp theo cùng với cô giáo mình sẽ nghĩ giải lao ha. Đây. Cái này là một vài cái vocabulary nãy mình ở Australia nè. So let's move on to the next country. So it will be Brazil. Okay, trong cái bài vừa rồi cô cho mình học rất là nhiều cái từ vựng. Wait. Để cô trở lại cái bài này chút xíu. Có một vài cái mà cô cần phải nhắc từ vựng ở phần này ha. Đầu tiên đó là Australian Embassy, là đại sứ quán Úc ha. Thì tụi em thay cái Australian bằng những cái đất nước khác. Ok, tùy theo mình ha. Vietnamese Embassy hoặc là Cambodian Embassy, everything, ok, là đại sứ quán nhé. Ok, ở trong cái đoạn này nó còn có một cái là work visa, có nghĩa là cái visa để được đi làm việc tại một nước nào đó. Thì như ở đây thì Úc thì người ta cần, nếu mà mình tới đó mình làm việc là mình phải có cái work visa trước khi bước vào đất nước của người ta để mình làm việc đó. Thành ra mình phải có một cái work visa. Ok. Ok, ở phía dưới currency là tiền tệ thì em biết rồi ha. Ở Úc thì tiền tệ của nó là Australian dollars, đô la Úc ha. Ở trong này nó có một chữ nữa đó là credit card. Có ai biết credit card là gì không ta? Ủa Thịnh mới nãy từ credit card biết không Thịnh ơi? Thịnh thẻ tín dụng hả cô? Thẻ tín dụng, ok. Nó thẻ tín dụng là sao ta? Em chưa xài em cũng biết. Có ai học financial banking đây không? Giải thích giùm cô thẻ tín dụng là gì? Chắc là trả trước hả cô? Chắc là mình tiêu xài trước rồi người ta trừ vô sau. Đúng rồi, chính xác. Cái thẻ mà tụi em hay xài thẻ tín dụng ở Việt Nam mình là có thẻ như kiểu Visa hoặc là Mastercard đó. Cái kiểu mình quẹt trong cái tài khoản của mình. Dĩ nhiên nó cũng sẽ tùy theo cái thu nhập của mỗi người nữa. Thì khi mà làm thẻ ta sẽ có cái phần tiền thu nhập của mình. Thì người ta sẽ cho mình một tháng là bao nhiêu tiền trong tài khoản đó. Và mình có thể quẹt thoải mái trong cái số tiền đó. Sau đó là cuối tháng ta sẽ trừ ngược lại trong tài khoản của mình. Đó. Thì người ta gọi là credit card ha. Còn cái thẻ mình xài mà tụi em xài mà có tiền sẵn như ATM này nọ mình gọi là debit card. Đó. Thì thì ở đây có vài từ vựng như vậy. Để coi thử còn cái từ vựng nào nữa không ha. Australia is a multicultural country. Multicultural
nó là hai chữ ghép lại với nhau. Tiền tố Monty á, tiền tố Monty thì nó hay sử dụng, nó đứng trước danh từ hoặc là tính từ. Thì khi mà em nhắc tới Monty có nghĩa là em nhắc tới sự nhiều, đa. Cô lấy ví dụ như đa sinh tố, cái thuốc mình hay uống, thực phẩm chức năng mình hay uống hàng ngày đó, có những cái viên gọi là nó nhiều cái chất ở trong đó, trong một cái viên thuốc thôi, người ta gọi là multivitamin hoặc là multivitamin, hoặc là một cái gì công cụ nào đó mà nó có nhiều chức năng khác nhau thì người ta gọi là multifunction. Hoặc là một trong cái túi mà ví dụ bây giờ ví dụ như tụi em đang ngoài cửa hàng tiện lợi đi, em có một cái bịch, em có những cái gói kẹo ở trong đó, nhiều gói kẹo đi, thì người ta gọi đó là multi-pack. Ok, cái túi, nhiều túi ở trong một cái túi lớn đó, có người ta gọi là multi-pack. Thì tương tự như vậy ha, thì ở đây mình có multicultural, nghĩa là đa văn hóa. Ok, thì đây là tính từ ha, người ta gọi là Australia is a multicultural country, là một nước có nhiều văn hóa trộn lẫn ở trong đó, hay là người ta đa sắc tộc, hoặc là người ta có nhiều dân nhập cư kiểu vậy, thì người ta cũng là multicultural đó. Yep. Còn từ vựng nữa ha, driving license ở phần Grow Travel. Driving license nó có hai cách gọi cho cái bằng lái xe. Driving license là bằng lái xe ha, thì nó có hai cách gọi, là một là driving license, hai là driver license. Driver license vẫn đúng. Ok, đó thì em là bằng lái xe. Tất cả các thể loại xe lái xe trên cuộc đời này đều gọi chung là driving license hết nha. Đây mình sẽ hỏi, mình chỉ muốn, nếu mình muốn nhấn mạnh đó là driving license của cái gì thì mình nói là driving license of motorbike, hoặc là motorbike driving license, hoặc là car driving license, thì người ta mới biết là thuộc cái xe nào thôi ha. Ok. Yep, ok. Đây là một vài cái từ vựng mà em cần phải biết về trong cái phần này ha. Ok, giờ điền với cô sang cái bài này nè. Vocabulary in another country. Thì tương tự mình sẽ có những cái chữ mà mình vừa mới học mới nãy ở trong cái bài vừa rồi. Ok, thì mình điền vào trong một vài cái rules ở Brazil. Mấy em biết những cái rules của Australia đúng không? Bây giờ mình sẽ biết những cái rules của Brazil. Ok, thử giúp cô điền từ câu 1 cho tới câu 3 trước nhé. Từ câu 1 đến câu 3, from 1 to 3. So we have a lot of things, but I think it's kind of easy because you have know it about in Australia already. Okay. Okay, từ câu 1 đến câu 3, so who can do this? Okay, Sơn nè. Sơn, can you help me with this one? Cô là Read the whole thing, okay? Sơn, read the whole sentence. Cô là for employment in Brazil. Bạn đọc lại cho cô nè. Brazil. Brazil. Better. Good. Most people need a work visa. Good. Okay. Cool. Next one. The Brazilian which is the national currency. Ok, bây giờ Sơn sửa lại dùm cô nè. Cái tiền tệ của Brazil mình sẽ không đọc. Brazil mình sẽ không đọc là bình thường chữ này mình đọc là real, đúng không? Real, đúng không? Nhưng mà mình sẽ không đọc như vậy, mình đọc là real. Cái tên của tiền tệ đó là như vậy ha. Sơn, can you repeat? Real. Ok, Brazilian real. Good. Ok, chữ thứ hai em cần sửa cho cô là chữ national. Đọc lại nào, national. That's right, không đọc national ha. Quốc gia là nation, nhưng mà tính từ thuộc về quốc gia thì đọc là national giùm cô ha. Ok, đọc lại giùm cô nguyên câu nào. Cô là the Brazilian is the national. Cái gì mà real? Is the national currency. Ok, chữ A sẽ nhớ một giùm cô nè. Currency. Better. Ok. Good. Number 3. Cô là ok, chữ này nó sẽ hơi khó đọc, cô đọc trước nhé. Portuguese. Nhớ sợ ở cuối giùm cô ha. Portuguese.
gọi là Portuguese, either Đờ hay of, gì? gọi là this of Ừ. this language, but Brazil is Is that từ đọc sao vô? multi Multi cultural? multicultural country with over 300 Three different đâu mà three, người ta có hai. for 200 different Languages, dùng câu nào languages. Ok, rồi so thank you em. Là thêm một lần nữa cô sẽ cộng điểm, good job. Ok, nhớ những cái mà cô vừa mới bày nhé, đọc lại cho nó chính xác. Ok. Okay, so next one guys, so number 4, 5, 6 and 7. So we can do this one. 4 to 7. 4 to 7. Okay, how can you help me with this one? Brazil is a hot country, so the climate can change between the north and south. However, it's usually warm, and in the summer, the temperature is often very high. Ok, đọc lại cho cô cái chữ to lớn nè, nó là huge, hảo huge. Huge hả con? Đọc là huge. Okay. Ok, sửa lại câu chữ đó nhé. Ok, next one. Drive on the right hand of the road. Drive on the right hand of the road. Right? Okay, Hậu, so how about Vietnam? Lái xe bên tay phải. Yeah, so in Vietnam we drive on the right hand or we drive on the left hand? Left hand. Left hand? We drive on the left hand side. Okay, Hậu, so do you know any country that drive on the left hand side? England. England, that's right, England. Or Japan? Thai, right? Thailand is also like that. Thailand is also left side. Yeah, I remember that. Okay. I actually I don't know that Thailand is left hand side or right hand side, but yeah, I agree with you that England and Japan too. So they had to change the wheel. They have to change the wheel to another side. Too easy to ride on the road. Good job. Okay, so next one, the final one, Hậu. You had to carry your driving license when you ride. That's right, correct. Okay. Hậu, sau một lần nữa cô sẽ cộng điểm cho nhé. Thank you and good job. Yeah. Thank you. All right, good job. Okay, guys, so that's all the vocabulary for this part, okay? So let's have a break. Okay, so, and then we're gonna move on to the next part, and then we're gonna have a little bit about grammar, about this unit, okay? Cùng cô nghỉ giải lao 20 phút nhé, sau đó mình sẽ quay trở lại và mình học cái phần còn lại của unit của ngày hôm nay ha. Ok, bây giờ là nhanh vậy, 3:05 thôi. Ok, nghỉ đến 3:25 quay lại nhé. Okay, let's have a break.
Okay, so let's get back to your lesson. Quay lại nào tụi em ơi. Okay. Okay, so let's move on to the next one. All right, so about the grammar part A, so I will leave it back to the end of the lesson. Okay, so we can sum it up everything is more easily. Okay. Cái phần grammar cô sẽ để lại sau ha, cô sẽ để lại ở cái phần cuối cùng để gộp lại em nói thì nó sẽ dễ hơn và tụi em dễ hình dung hơn, nó bao quát hơn. Okay. Thì bây giờ cô trò mình sẽ đi đến phần B trước ha. Okay. So we planned about the trip already, so now we are on a holiday. You can see the title. Mình planning xong rồi, bây giờ mình đang on holiday nè. Okay. Okay, so I want you to look at the questionnaire on the screen or on page 132 in your book. Okay, can you see it? What kind of tourist are you? The questionnaire tiếng Anh kiểu như là, thì em biết question đúng không? Thì questionnaire tức là một cái list nó bao gồm rất nhiều questions, đúng không nào? Bằng ý người ta đang muốn hỏi ý kiến với người đang đọc questionnaire đó như thế nào, đúng không? Thì questionnaire là kiểu như một bản khảo sát giống như kiểu survey vậy á, của Việt Nam mình từ tiếng Việt ha. Ok, bây giờ cô cần em làm gì đây? So what I want you to do right now is to tick on the thing that you always do when you travel. Okay, and the second thing is I want you to decide which tourist are you? Tourist A or tourist B? So what kind of tourist are you? Ok, cái nào mà em cảm thấy mà em thích nhiều hơn hoặc là thể loại trong đó có những cái câu mà em hay làm hơn khi mà em đi travel, em đi du lịch, thì em hãy tick lên nó và em sẽ xác định cho cô em là tourist dạng nào, tourist A hay là tourist B nhiều hơn. Ok, cô sẽ dành cho em 1 phút để tick lên những cái mà em chọn ha, và xác định cho cô em là tourist nào. Ok, 1 minute for you. Alright. So I'll call you later, okay? Okay, so I'll just call, right? So Phạm Gia Huy. Dạ cô. Okay, Huy, so what kind of tourist are you? Tourist A or tourist B? Tourist A. A, okay. So what do you usually do when you travel? In the list of tourist A? Teacher, always buy a return ticket. You are always buy a return ticket, okay. Anything else? Book the hotel in advance. Advance, okay, advance. Rent a car. Rent a car. You rent a car? You can drive a car? Yes. Yeah, okay, wait, anything else? Buy Souvenirs. Buy Souvenirs. souvenir. That's right. Okay, anything else, Huy? Yes. Anything else?
Dạ, hết rồi cô. Hết rồi, nói tiếng Anh. Thế là tiếng Anh là cái gì? That's all. That's all. That's all. Okay, that's all. Okay. Okay, Huy, so how about the tourists be? The list of tourists be? So anything in the list that you usually do when you travel? In the list of tourist be, okay? Tourist be's list. Teacher meet local people. Okay, so you'll meet local people. Anything else? That's all. That's it? Just only one thing? Dạ vâng. Okay. All right. So Huy, so let me ask you one thing, okay? So how about like sightseeing? You don't like sightseeing? Huy, do you like sightseeing? No? I like sighting. Sightseeing, không phải sighting em, sightseeing. I like sightseeing. You like sightseeing, why don't you tick? I remember you didn't tick, right? I don't know. Hả? Bữa nay em không tick lên cái like sightseeing đâu. Dạ chắc Nãy em cô đâu em tick in sightseeing. Đúng không? Dạ. Thì sao bây giờ cô hỏi không? Tại sao không thích thì lại trả lời là thích. Okay, here's another question. So how about find a hotel after you arrive? Why you always book the hotel before you arrive? You don't find the hotels after you arrive some places. Huy, understand what I mean? I search on the internet. I know. Internet. Okay, I know. Okay, because you always book, right? You always book hotel, right? Before you arrive the place, right? Huy, right? Huy? Yeah. Okay, so you always book the hotel before you arrive, right? Yes. So why don't you find the hotel before you arrive? After you arrive, I'm sorry. Why don't you find the hotel after you arrive the place? Because to find a room that is more suitable for you. More, I'm sorry, more? More Suitable. Oh, okay. Suitable about what? Suitable about a price? About a price or anything else? Or something else? The price? Right. Okay. About the price. Okay, I think I get it, Huy. Thank you. Huy, good job. Okay. Huy, thank you. So how I want to ask Thủy Tiên. Thủy Tiên, right? Thủy Tiên or Thủy Tiên? Thủy Tiên. Yeah, Thủy Tiên. I can't see it really clear. Tiên, Thủy Tiên. Tiên. Yeah. Okay. So Tiên, so what kind of tourist are you? What kind? Tourist be? Sorry? Tourist B? Yes.
Okay, so which one do you usually do in the list of tourist bag? Only mình answer hay là mình tick cô? Tick. Which one you tick on? Only take often buy a single ticket. Often buy a single ticket. Yeah. Only take one carry-on bag. Only take one carry-on bag. Okay. Find a hotel after you arrive. Learn some phrases. Learn some phrases in the local language. Okay. Meet local people. That's all. Okay. Okay, Tiên. So you always take one carry-on bag. You never check in more than one bag. You never check in more than one bag. Never. Never, just only one thing. Only one carry-on bag on plane. Yeah. Okay, things it's kind of too, like less for a girl when go traveling. Don't you think so? When a girl travels, there's a lot of things we need to bring along, right? So you just take only one carry-on bag only? Because I have lots of bags and a lot of things bring this. Okay, Tiên, cô nghĩ là em bị hiểu sai cái carry-on bag rồi. Carry-on bag ở tiếng Việt là hành lý ký gửi. Quên, không phải hành lý ký gửi, cô xin lỗi, hành lý xách tay, cô xin lỗi. Carry-on bag là hành lý xách tay. Cái em chọn là only take one carry-on bag, có nghĩa là em chỉ mang lên trên máy bay đúng một cái túi, một cái hành lý xách tay thôi, em không có ký gửi, không có mang gì nhiều nữa hết á. Em đang hiểu cái đó là gì, hành lý ký gửi? Dạ. Ok, ở đây nó rõ ràng nó ghi là take one mà ta. One thôi mà. Còn tourist A mới là check in more than one bag. Ok, vậy là sao? Vậy là em hiểu nhầm hả? Dạ không, ý là em chỉ mang một cái thôi á. Nhưng mà nãy khi mà em giải thích với cô là em nói là em có nhiều đồ đi mà. Em kêu là em không có nhiều đồ. Em không có hả? Ok, cô dạ. không nghe cái chữ không luôn. Cho nên cô mới nói ok. Em Ok, kêu là Tiên. em chỉ có một cái ba lô á, là Okay, so you don't. I didn't hear the word don't. Okay. Yeah. Okay. I think we figure it out. Okay. Cuối cùng cũng tìm ra vấn đề. Okay. Okay, Tiên. So you should only. It's a little bit less, right? To a girl like you when you travel. Yes. So what items do you often bring with you, Tiên, when you travel? I think bring clothes, laptop, and makeup item. Yeah. Okay. That's no all. shoes. No shoes. Shoes on your.
yes. Or just one shoes that you're wearing? Yes. Think it's kind of still simple, right? But that's still enough for your traveling? It's still enough. I think that's enough because I show lazy brain have a lot of things. Me too. Oh, finally I find someone like me. Oh, okay. So when I travel to things, so I when I travel, I just bring only the carry-on bag. I don't have any checking baggage. I don't have any checking baggage too. So I just I just bring. Even though when I come back to my hometown, I'm back to Ho Chi Minh City, and I don't bring anything along. There are a lot of people say that you should bring something to eat or something at your home to go back to Ho Chi Minh City. Go back to Ho Chi Minh City because there are not something that special things that in my hometown has, but in Ho Chi Minh City it doesn't have. So but I never do that. I'm really lazy when I carry a lot of things together. Even though when I check in, I check online too. I'm so lazy. To take all of this. Oh, and I'm sick of waiting. I'm sick of waiting for the lines and the baggage in the check-in to head on the line, and I have to wait for it after arriving. I also like that. Okay, then you and I have the same thing. The same thought. Why think we are girls, okay? And why we're not like the girls? Not like the other guys. It's weird. Yeah. It's weird, right? Okay, Tiên, thank you for your idea, okay? Cố gắng phát biểu thêm nữa để cô lấy thêm điểm ha, bởi vì mới một lần hả? Okay, Tiên. Alright, thank you em. Okay, so ở trong cái bài này nè, em hãy nhìn vào trong cái questionnaire dùm cô, nó có một vài cái từ vựng mà cô cần em nắm được ở trong này ha. Thì đầu tiên là return ticket. Nó khác với lại tourist fee là single ticket. Return ticket là khi mà em đi em mua cái vé hồi lại luôn, vé khứ, tức là người ta nói là vé khứ hồi á. Ok, mình đi xong mình về lại á, thì tức là em mua double luôn. Còn nếu như mà em chỉ mua return, khi mà ở trong này là return ticket là vé quay lại ha. Ví dụ như em đi tới từ Hồ Chí Minh City, em đi Đà Lạt đi, thì em mua luôn cả cái vé đi từ Đà Lạt về lại Hồ Chí Minh, thì người ta gọi là return ticket. Còn nếu mà em chỉ mua một cái thôi thì em gọi nó là single ticket. Ok, vé một chiều thôi ha. Đó. Cái thứ hai, cái dòng thứ hai nó có carry on bag, có nghĩa là hành lý xách tay. Tùy theo hãng airline mà người ta sẽ cho em xách tay lên bao nhiêu ký. Cô lấy ví dụ như Vietnam Airlines hoặc là Bamboo á, thì người ta sẽ cho em xách tay khoảng 20 kg, lại hồi trước có 15 kg thôi, sau này lên 20 kg rồi, giờ lên 20 kg rồi. Thì xách tay rất là nhiều, bởi vì cái máy bay nó lớn á. Còn đối với những cái máy bay nhỏ hơn như là Vietjet hoặc Jetstar thì nó sẽ nhỏ, máy bay nó nhỏ, thành ra nó cho em xách tay khoảng 7 kg thôi. Đó, còn lại là em phải ở khoang gửi xuống khoang hành lý hết. Thì cái hành lý xách tay mình sẽ gọi là carry on bag hoặc là carry on baggage. Nếu mà em học tiếng Anh thì nó có chữ baggage đúng không? Xong tiếng thằng Mỹ nó chặt luôn. Thì gage phía sau nó còn từ bag đó. Đó, thì cái hành lý ký gửi thì mình sẽ gọi là check-in baggage. Ok, check ở giữa có dấu dash ở giữa và check-in, ok? Check-in baggage hoặc là check-in bags. Được không? Đó là hành lý ký gửi, em phải gửi khoang hành lý khi mà em check-in. Em gửi người ta cân ký và người ta sẽ gửi đi. Nếu như mà em lố quá số lượng thì em phải đóng tiền. Ok, người ta sẽ cho bao nhiêu ký đó thôi, giới hạn thôi ha. Còn nếu mà em lố em phải mua thêm. Đó. Thì carry on bag nha, cô nhắc lại một lần nữa ha, carry on bag là hành lý xách tay khi mà lên máy bay, còn khi mà còn check-in bag mình sẽ gọi là hành lý ký gửi. Book the hotel in advance thì mình nói là rent a car, buy souvenirs, a tour guide, like sightseeing. Từ đây đọc là sightseeing, ok? Sight là khung cảnh bên ngoài ha. Sightseeing kiểu như là mình go around
and enjoy the view, enjoy the sights. Kiểu em đi vòng vòng em ngắm cảnh cái kiểu vậy, thì gọi là sightseeing. Sightseeing là danh từ ha, sightseeing người ta gộp thành một cái từ rồi, đây là gọi là kiểu như ngắm cảnh cái kiểu vậy. Tham quan ngắm cảnh kiểu vậy ha. Ok. Public transport là ok, những cái chữ còn lại thì đơn giản rồi. Yep, ok. Thử giúp cô Điền nhìn vào trong cái questionnaire này và tìm cho cô những chữ đồng nghĩa. Ở đây có definition. So we have 8 different definitions. And now I want you to find the words in the questionnaire. Okay, let's find the word in questionnaire. That is the definitions in this exercise. Ok, trong này có cái câu đầu tiên ta làm rồi. Ví dụ như là người ta tìm chữ return cho em nè. Return ticket đó. Thì là gì? A ticket for travel to place and back. Ok. Còn 7 câu phía dưới thì tìm giúp cô ha. Trong cái questionnaire nó có hết. Ok, thử tìm giùm cô nè. Okay, so I'll leave you some times to do it. Okay, cô sẽ dành ra cho tụi em 3 phút để hoàn thành cái bài này. Rất easy, những cái chữ mà cô vừa mới giải thích đã hết rồi ha. Thì tìm rất là khá là dễ thôi. Ok, 3 phút để làm bài này. Okay. Okay, so who can do number 2 to number 5 for me?
So from number 2 to number 5. Okay, Hậu, can you help me with this one? Number 2, what is number 2? Number 2 is single. Single ticket, right? Yeah. Exactly. So it's a single ticket, exactly. Number 3, oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry, just give me a second. Okay. Okay. All right, number 2 is single, and number 3 is Carry on pack. carry on bags, exactly. How about number 4? Number 4 is check-in. Are you sure this is one is checking? I think so. Okay, so in this sentence, it says that telephone for a hotel room or reserve it online before you arrive is not related to the plane or so you call to the hotel or you order or you book right on the application, right? Check-in is when you check in, is the action when you come to a place and you, for example, when you go to a hotel or you stand in front of the people of the hotel, and you say that, well, I want a room. I want a room, and can you give me a room? So we call it check-in. And then after checking, you will go into the hotel's room to leave. Right, so you rent it. It's not. I don't think this one is correct. How can you find another one? You telephone the hotel. You haven't been at the hotel yet. So you can't say check-in. Right? I can find it. You can find another word? Yeah. Yeah. Okay, Hậu, so I'll say it to you. So the number 4 is book. You book the hotel in advance. It's not checking. Khi mà em nói check-in tức là em tới nơi đó và em check để em đi vào, để em check vào của nó. Ví dụ như em tới khách sạn đi, thì em nói check-in có nghĩa là em tới ngay chỗ cái quầy của người ta, đúng không? Xong em nói là em có đặt phòng, hoặc là em chưa đặt phòng trước đó đi, thì em nói là em muốn có thêm một cái phòng như vậy đó, thì cái đó mới gọi là check-in. Hoặc là khi mà em tới airport, em muốn đi máy bay, đúng không? Thì em tới mua vé xong, hoặc là em có book vé trước rồi thì em tới em xếp hàng, sau em check-in là em đưa thẻ căn cước công dân cho người ta, xong người ta đưa em vé, kiểu vậy thì người ta gọi đó là check-in. Và em đưa túi này nọ cho người ta check ký này nọ, hoặc là gửi để vào khoang hành lý đó, thì gọi là check-in. Tức là em phải ở cái nơi đó đã thì em mới check-in được, em check để em vào. Còn ví dụ như mình rời khỏi phòng, mình gọi là check out đó. Hảo hiểu có không ta? Hiểu. Thì cái này em phải là book nha, book. Em tưởng câu hỏi nó hỏi là mình gọi điện trước khi mình tới, kiểu như để mình xác nhận lại cái phòng. Không, người ta đang hỏi cái từ đồng nghĩa là definition. Yeah. Cái definition Hậu không phải. Ok, Hậu thử làm câu 5 thử nào. Nó phải. I think. Okay. I think souvenir. That's right, it's souvenirs. Exactly. Ok, bây giờ Hậu làm hết cho cô luôn để lấy điểm cộng luôn nè. Number 6. Give your bag to the airplane so they can put it on the plane.
Check-in. Check-in đúng rồi, chính xác. Check-in như cô đã nói mới nãy rồi ha. 7. Sightseeing, right? Sightseeing, chính xác, exactly. So number 8, the final one. Need to use something for a period of time. Yeah. I think local food. I use something for What's that? Public transport. No, this No. one is a verb. Is a verb. Pay to use something, for example, car for a period of time. I rent a car. Exactly, it's a rental car. Đúng rồi. Tức là em trả tiền để em sử dụng nó trong một khoảng thời gian thôi, ta gọi là thuê đúng không? Rent, mướn. Yeah, Hậu, okay. Finally, okay, good job. Alright, so I will use your 0.5 bonus. Good job, Hậu. Thank you. You're welcome. Okay. Nãy em thấy Vân Anh giơ tay đúng không? Vân Anh, bởi vì Hậu đang làm luôn cho nên cô cho Hậu làm luôn cái phần này. Okay. Cô có một cái phần kế tiếp dành cho tụi em đây, đó là phần listening. Okay. Rồi. Hôm nay mình sẽ lấy cái điểm cộng cá nhân bằng bài listening ha. Thì nhìn vào cho cô bài 4, bài 5, bài 6 trong sách nào. So look at exercise 4, 5 and 6 in the book. Okay, so in this unit, we're still talking about trip, we're still talking about tourists, we're still talking about tourism, right? So in this audio, it also talks about tourism, okay? So there will be a woman posted her podcast about traveling. Okay, so she will give some advice to go to some places on earth to travel, to experience. Okay, cái bài này nó có một cái cô này tên gì đây? Jan Lanting. She's a travel expert. Thì cô sẽ hướng dẫn một vài nơi để đi ha. Thì tụi em sẽ làm bài 4, bài 5 và bài 6 ở trong sách cho cô mình sẽ nghe ha. Thì bài 4 người ta yêu cầu là gì đây? Là 4, what kind of tourist is the podcast for? Thì em phải nghe được cái podcast sẽ nói về cái tourist, dạng tourist nào. Okay. Number 5, người ta nói là gì? Number these places in the order. Jan talks about them from 1 to 3 order thôi. Nhắc tới cái nào trước thì số 1, tiếp theo là số 2 và số 3. Ok. Còn bài 6 thì điền vào chỗ trống. Ở đây nó có một cái bảng đúng không? Có một cái bảng và tụi em phải điền vô. Ok. Chỗ nào nó có thiếu cái gì thì điền vô thôi. Take note nó lại. Ok, nó có nói về weather, nó có nói về accommodation. Cái chữ cuối cùng á, ở trong đó accommodation, bạn nào chưa biết chữ này thì nó là place to live, ok? Nó là một cái nơi để mà ở. Accommodation là một cái chữ nói chung về cái nơi để trú ngụ, để ở ha. Thì kiểu hotel, motel hoặc là bất kỳ thứ gì mà nơi nào mình có thể ở được thì mình đều gọi là accommodation hết ha. Ok, đó. Thì trong cái đoạn đó nó sẽ nhắc tới 3 nơi. Thì nhiệm vụ của tụi em là nó có những cái ý chính như vậy. Thời tiết như thế nào, rồi đi tới đó bằng with tour hay là không có with tour, hoặc là nơi ngủ ở đâu, accommodation chỗ là ở đâu, kiểu vậy. Thì mình take note lại trong đó. Ok, thì trong cái bài này tổng cộng nó sẽ có 13 câu. 13 câu. Ok, cô sẽ cho em sai 2 câu, tức là em phải đúng được cho câu 11 trên 13 câu. Cho 3 lần nghe. Đó. Đây là yêu cầu của cô trong cái bài này, nhưng cô chỉ lấy 5 bạn nhanh nhất thôi. Ok. Bạn nào mà được 11 trên 13 câu, cô cộng 1 điểm cho bài làm nhóm ngày hôm nay. Ok. Rồi. Thì cô sẽ mở cái bài một chút xíu ha. Bài trên LMS, em nộp vào phần individual task thì nói giùm cô ha. Thì cái bài này thì như thường lệ thì cái bài này bài nghe ha, cho nên tụi em điền 1 là tụi em điền ở trong sách để chụp hình lại, 2 là tụi em điền thẳng vào phần thêm chủ đề và điền câu trả lời thôi ha. It's up to you.
Ok, bây giờ cô đã mở cái bài trên MS rồi ha. Thì bạn nào và bấm thêm chủ đề để làm luôn cũng được, hoặc không thì tụi em sẽ điền trong sách, chụp hình và nộp lên. Ok. Rồi 30 giây để đọc sơ qua các cái câu hỏi cũng như là yêu cầu của đề. Sau đó cô cho mình sẽ nghe. Okay, so here we go. So the first time to listen, so here we go. Track 104, Unit 11A. Hello and welcome to your weekly podcast from indietravelinfo.com. With me today is travel writer Jan Lanting with more suggestions for the independent traveller. Jan, today I want to start with your advice for travellers this year. Can you give us some suggestions for good places to visit? Yes. First of all, you don't have to leave England. Last week, I took a short break on my own to Thurleston on the southwest coast. It's a beautiful place. What's the best way to travel there? You can take the train, but I think you should rent a car. Then you can drive along the coast. What's the weather like at this time of year? A bit cold, and sometimes it rains, so you should take a coat. I think I'd prefer to go somewhere warmer. Okay, well, you should fly to Malaysia. It's hot at this time of year. Sounds great. With a place like Malaysia, should I book accommodation before I go? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. I also recommend taking a tour into the jungle. The jungle? That's right. You can see lots of amazing animals and plants. Should I go with a tour guide? Yes, you should. It's dangerous on your own. Sure. Now for our final destination. The Arctic. That's right, the Arctic. Isn't it cold? Yes, it is. Also, you shouldn't go in the winter because it's dark. But in the summer, the days are longer and it's a bit warmer, so you should go then. But how do you get there? Should I go on my own or with a tour? You have to go with a travel company. When I went, I took a cruise ship from Norway and slept in a nice cabin on the ship. It was very comfortable. Okay, well, give me a second. Okay, so next time. Track 104, Unit 11A. Hello and welcome to your weekly podcast from indietravelinfo.com. With me today is travel writer Jan Lanting with more suggestions for the independent traveller. Jan, today I want to start with your advice for travellers this year. Can you give us some suggestions for good places to visit? Yes. First of all, you don't have to leave England. Last week, I took a short break on my own to Thurleston on the southwest coast. It's a beautiful place. What's the best way to travel there?
You can take the train, but I think you should rent a car. Then you can drive along the coast. What's the weather like at this time of year? A bit cold, and sometimes it rains, so you should take a coat. I think I'd prefer to go somewhere warmer. Okay, well, you should fly to Malaysia. It's hot at this time of year. Sounds great. With a place like Malaysia, should I book accommodation before I go? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. I also recommend taking a tour into the jungle. The jungle? That's right. You can see lots of amazing animals and plants. Should I go with a tour guide? Yes, you should. It's dangerous on your own. Sure. Now for our final destination. The Arctic. That's right, the Arctic. Isn't it cold? Yes, it is. Also, you shouldn't go in the winter because it's dark. But in the summer, the days are longer and it's a bit warmer, so you should go then. But how do you get there? Should I go on my own or with a tour? You have to go with a travel company. When I went, I took a cruise ship from Norway and slept in a nice cabin on the ship. It was very comfortable. Okay, guys, so give me a second. I'll change to another slide for you to easy to follow, okay? All right. Okay, here it is. Okay, the final time, okay? Oh. Track 104, Unit 11A. Hello and welcome to your weekly podcast from indietravelinfo.com. With me today is travel writer Jan Lanting with more suggestions for the independent traveller. Jan, today I want to start with your advice for travellers this year. Can you give us some suggestions for good places to visit? Yes. First of all, you don't have to leave England. Last week, I took a short break on my own to Thurleston on the southwest coast. It's a beautiful place. What's the best way to travel there? You can take the train, but I think you should rent a car. Then you can drive along the coast. What's the weather like at this time of year? A bit cold, and sometimes it rains, so you should take a coat. I think I'd prefer to go somewhere warmer. Okay, well, you should fly to Malaysia. It's hot at this time of year. Sounds great. With a place like Malaysia, should I book accommodation before I go? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. I also recommend taking a tour into the jungle. The jungle? That's right. You can see lots of amazing animals and plants. Should I go with a tour guide? Yes, you should. It's dangerous on your own. Sure. Now for our final destination. The Arctic. That's right, the Arctic. Isn't it cold? Yes, it is. Also, you shouldn't go in the winter because it's dark. But in the summer, the days are longer and it's a bit warmer, so you should go then. But how do you get there? Should I go on my own or with a tour? You have to go with a travel company. When I went, I took a cruise ship from Norway and slept in a nice cabin on the ship. It was very comfortable.
Okay, so that's the 3 times to listen. So now I would like to give you 3 minutes to hand it on the LMS, okay? Thời gian nộp lên LMS bắt đầu. Ghi nhận 5 bạn nhanh nhất thôi ha. Ok, các bạn nộp bài ha. Cô đi lấy cái cục sạc laptop một xíu. Hết pin. Okay, I'm back. All right. Okay, 5 phút để tụi em nộp bài. Cô vẫn chưa thấy bài của ai hết ha. So I haven't got any one yet. Khương hay I've got yours. Cô đã nhận bài của Khương. Sao không thấy ai nộp bài ta? Cho cô hỏi là có bạn nào đang nộp bài không? Giơ tay lên để cô biết. Nếu mà không có ai thì cô sẽ đóng nó lại ha, để đỡ mất thời gian còn làm việc khác nữa. Ok Hậu. Còn ai nữa không ta ngoài Hậu ra? Uyên, ok, got you. Okay, so keep handing in guys. So I'm waiting.
Okay, how I got from yours? Uyên. Okay. Minh too. Okay, only two more. Cô chỉ nhận 2 bài nữa thôi nha, cô sẽ dừng. Uyên ơi, cô không thấy bài của em nè, sao lâu vậy? Okay, got it. Alright, cô nắm lại nhé. Ôi, bài này khó vậy sao? Okay. Hay để cô xíu, cô mở lại bài kia nhé. Ok. Cái bài này cho cô hỏi bài 4 với bài 5 có bạn nào cho cô câu trả lời không ta? So who can give me the answer for exercise 4 and 5, please? Okay, Hùng nào. Hùng, can you give me? Give me the answer for number 4. That. The kind of tourist is independent traveler. Exactly. So it's independent traveler. When there's a teller, right? There's a man is a teller. So he talks about independent travel before Jan Lanting talk her speech, right? Đúng rồi. Okay, how about number 5? Number 5, 1C, 1C, 2A, 2A, and 3B. B, exactly. Theo thứ tự là như vậy ha. Đầu tiên sẽ là Thurston của England. Cái cô này cổ nói là không cần phải rời khỏi nước Anh, không cần phải rời khỏi England, đi đến Thurston của England để mà nghỉ cũng được nè. Sau đó là nếu mà cái anh này anh mới nói là gì, thôi lạnh quá các kiểu, bởi vì cô này cô nói là phải wear coat các kiểu, thì cô này cũng nói là vậy thì tới Malaysia đi. Malaysia cái này là hottest time of the year luôn, nơi nóng nhất hiện tại luôn. Trong ông phải nói là cái khoảng thời gian mà nóng nhất luôn của Malaysia luôn, thì cũng mới nói là tới Malaysia đi, sau đó là mới nói đến Arctic, đúng không? Yeah, chính xác. Ok, bạn nào mà có thứ tự giống này, bạn nào có thứ tự như là đúng ha. Còn bạn nào mà tụi em chưa có nghe được thì hãy take note lại dùng cô phần này ha. Ok. Rồi, next one. Mới nãy Hùng có điểm cộng chưa ta? Rồi mà đúng không? Ok, cô sẽ cộng thêm cho Hùng 1 điểm, 0.5 điểm nữa thành 1 điểm nhé. Thank you. Ok, bài tiếp theo dùng cô thử nào, bài 6. Number 6. Number 6, guys. So I want you to fill in the blanks like this. Thurston. How we can get to Thurston? What kind of transport? What kind of vehicle we can go
buy and go to the southern. Có ai nghe được chỗ này không? Đâu rồi những bạn mà có ai nghe được không? Những bạn mà nộp bài được đâu? Các bạn cũng không thấy giơ tay luôn. Ok, Hậu thử nào. Hậu giúp cô nào. Hậu, how can we get to Southern? Ủa, thơ con chứ đúng không? Southern, nếu mà đọc Southern, người ta là Southern mà. Ok, Southern. So how can we get to Southern? Transport is train. Train or? Em nghe mỗi train thôi hả? Yes. Really? Nghe nha. Giờ thử cùng cô nghe lại chỗ đó thử nào. Today is a good places to visit. Yes. First of all, you don't have to leave England. Last week, I took a short break on my own to Thurleston on the southwest coast. It's a beautiful place. What's the best way to travel there? You can take the train. Cái này là đúng rồi nè. Họ nghe đúng rồi. You can take the train. Nghe tiếp nha. But I think you should rent a car. But I think you should rent a car. You should rent a car. Để làm gì? Nghe nha. Then you can drive along the coast. Then you can drive along the coast. Để em có thể đi dọc theo bờ biển. Vậy là có hai cái ở đây lận, đó là train hoặc là rent a car. Đã có hai phương tiện nha. Ok. Hậu sao tiếp giùm cô cái khúc Malaysia in the jungle thử coi nào. With a tour, yes. Yes, đúng rồi. Malaysia and the jungle là phải with a tour, bởi vì mình đi vô jungle rất là dangerous, đúng không? Ok, weather and temperature. Temperature is hot. Hot, exactly. Chỉ cần vậy là được rồi. Transport. Is fly. Fly hoặc là plane. Em phải dùng plane thì nó đúng hơn là transport ha. Mình đi. Yeah, anyway, transport cũng là động từ, em dùng fly cũng được. Ok. Hoặc là transport phải là plane, airplane. Ok, accommodation. Accommodation is hotel. Hotel, đúng rồi. Mà ở đây nó có nhắc tới hai loại hotel lận. Em có nghe được chỗ đó không? Dạ không. Hotel nó có hai nơi khác nhau nha. Nó có hai nơi khác nhau nè. Cùng nghe của cô chỗ đó nè. Okay, well, you should fly to Malaysia. You should fly. It's hot at this time of year. Sounds great. With a place like Malaysia, should I book accommodation before I go? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. See? Okay, so in the big cities, you have to book it in advance because the hotels are very busy. And so you should book in advance. And if you go to the countryside, so you don't have to book it in advance because you can always find a room. Đó, nó có hai trường hợp xảy ra ở hotel ha. Thì nếu mà em ở big city thì em phải book trước. Còn nếu như mà em ở những cái vùng quê này nọ, countryside này nọ thì em không cần, em lúc nào em cũng sẽ tìm thấy phòng ở đó thôi. Nó rất là nhiều ha. Ok, bởi vì nó không có đông người tới đó. Ok, Hậu tiếp tụi cho cô cái câu cuối thử luôn nào, the Arctic luôn nào. The Arctic with a tour is yes. Yes, thậm chí là mình phải đi với cái gì ta? Nó nói là đi với lại cái gì ta? Có phải là tour guide không? Đi với lại tour guide. Ok, nhưng mà hỏi tour guide, người ta đi, cái anh nói là cái cô này cô nói là đi với tour company. Thì đi với tour company bởi vì sao? You have to go with the tour company. Đó. Tại sao lát nữa mình sẽ biết. Ok, weather and temperature. Cold. Cold. Đúng rồi. Chính xác.
ở đây nó có nói tới là in the winter it's kind of dark, so we shouldn't go in winter. We should go in summer because it's the day is longer and is a little bit warmer in summer. Người này khuyên là không có đi vào mùa đông bởi vì nó rất là tối và rất là lạnh. Còn đi vào mùa hè thì nó sẽ ấm hơn và cái ngày nó cũng dài hơn nữa. Thành ra là nên đi vào mùa hè khi mà đi tới Arctic. Họ biết Arctic là gì không ta? Hình như là Nam Cực hay Bắc Cực đúng không? Thì có hai cái đó. Có hai cái đó, cái nào? Tôi nghĩ là Bắc Cực. Chính xác, đang chính xác luôn. Good guess. Arctic là Bắc Cực, còn Antarctica mới là Nam Cực. Antarctica. Sang bài C tụi em sẽ học cái bài về Nam Cực. Ok, Bắc Cực thì chỉ có polar bear thôi, là gấu Bắc Cực ha. Còn ở Nam Cực thì nó có penguin. Nói chung là hệ sinh thái nó khác nhau á. Ok. Anyway, transport. How about transport to Arctic? Ship. Ok. Hoặc là nó phải là cái ship bình thường mà nó phải là cruise ship nha. Cái ship mà nó đi xa tức là nó rất là lớn và nó có chỗ ngủ mọi thứ á. Ở phía bên trong hết chỗ ngủ, chỗ ăn, chỗ uống này nọ, nó giống như một cái khách sạn mini vậy á. Xong mà nó di chuyển thì nó gọi là cruise ship. Cruise ship. Ok. Rồi accommodation. Cabin. A cabin, đúng. Ở đâu hả? Where's the cabin? Tệ. Cabin. So the cabin is on the ship too. Yeah. I see it. That's right. It's on the ship because there's no hotel in Arctic, right? We cannot find any hotels or any types of accommodations in Arctic. So that's why we have to go there by the cruise ship, and we have to sleep on the cabin of the cruise ship too. Trời, ở đó mà không có đi theo tour là chết nha, đi một mình là không biết ngủ đâu luôn á. Bao nhiêu tiêu luôn á. Đó, ok, đây là những cái đáp án. Ok, Hậu cô sẽ cộng thêm cho Hậu 0.5 nữa nhé. Cô ơi, cái chỗ Moleston đúng không? Nãy cái đó con nghe không được, cái con có hỏi bạn thì con có ghi ô dưới mà con không thấy. Cái chỗ rent car. Rent a car. Ghi cái ô mà nó bị tô màu sẫm sẫm. Ok. Ok. Got it. Với lại bài 4 con ghi là independent traveler mà thiếu S thì có được tính không sao, nó vẫn được. Tức là em nói một cách chung thì em cũng không cần phải thêm S vô cũng được. Yes. Ok. Ok, you're welcome. Right, ok. Rồi, đó là bài về phần nghe ha. Ok, bây giờ cô trò mình sẽ đi tới cái phần grammar chút xíu ha. Phần grammar hôm nay thì nó khá là đơn giản, cho nên là cô sẽ dành nó để nói cuối cùng trước khi tụi em làm bài. Ok, thì đây cô sẽ hướng dẫn một chút xíu về phần này ha. Thì mở sách ra giúp cô ở trang 178. Trang 178 nhé. So open your book page 178 and we have a little quick of grammar here. Thật ra cái phần này nó cũng khá là quen thuộc thôi, bởi vì tụi em đã học rất là nhiều cái thể loại modal verb trước đó rồi. Ok, cho nên là cô chỉ nhắc sơ qua những phần này thôi, nhắc sơ lại cách sử dụng của nó. Ok, thì modal verb thông thường em biết modal verb là động từ khiếm khuyết đúng không? Động từ khiếm khuyết là mình có can nè, might nè, should nè, rồi could, rồi may, had to, rất là nhiều cái thể loại modal verb, nhưng điểm chung của nó có rất là nhiều cách sử dụng khác nhau, dĩ nhiên tùy theo mặt nghĩa của nó. Tuy nhiên nó giống nhau ở chỗ gì? Phía sau những cái modal verb này bắt buộc phải là be infinitive, đúng không? Cho nên phải luôn luôn chia be infinitive cho cô. Ok, động từ ở thể nguyên mẫu không s, không es, không in, không ed gì hết, nguyên mẫu. Ok,
thì nó chữ nó động từ nó là sao để y chang nghĩa cho cô. Ok, rồi về cách sử dụng của những cái chữ hôm nay mình sẽ học đó là have to, phủ định của have to, don't have to, can, can't và should, shouldn't. Đó là 6 cái modal verb mình sẽ học hôm nay. Ok, thì have to hồi giờ mình đã học rồi đúng không, là mình phải cái gì đó đúng không. Have to là phải. Ví dụ cô lấy ví dụ như là you have to take the shoes off before you enter a Vietnamese house. You have to. Ok, giống như trường hợp mới nãy mà trong bài nghe của tụi em nghe đi. You have to rent. Okay, you have to go with the tour company. You have to go with the tour company. Bạn phải đi với cái tour company, nếu không lên đó là bạn không thể nào có chỗ nào ngủ được, kiểu vậy. Cho nên là người ta dùng have to để mang tính chất bắt buộc một chút xíu. Ok, bắt buộc người khác làm, hoặc là em muốn bắt buộc bản thân em làm, hoặc là như vậy, nó mang tính chất bắt buộc. Ok, have to là phải ha. Rồi giờ mình biết rồi, hỏi là không biết ha. Rồi, phủ định của have to là don't have to. Cái này người ta chỉ lấy một trường hợp cụ thể thôi là don't have to thôi. Là ở hiện tại, nhưng nó tùy theo thì mà em sử dụng, hoặc là tùy theo chủ ngữ. Ví dụ như don't have to ở đây là dành cho I, you, we, they và những cái danh từ số nhiều, đúng, đóng vai trò là chủ ngữ thôi đúng không. Nhưng mà nếu như mà nó là he, she, it thì em phải dùng doesn't have to cho cô nhé. Ok, nó khác biệt ở các modal verb khác duy nhất một chỗ, đó là nó không phủ định lên ngay modal verb mà nó mượn trộm từ, đúng không. Ví dụ như từ can mà em thấy trên màn hình đi, từ can thì phủ định của nó là can't cộng với lại pt phía sau đúng không. Hoặc là should, shouldn't, hoặc là may not, might là mightn't. Đó, thì tất cả những modal verb đều được phủ định lên trên chính nó luôn, đúng không nào. Nhưng cái thằng have to này lại đi mượn một trộm từ khác, cho nên riêng have to nó phải được treat giống như mà một động từ thường, tức là nó phải mượn trộm từ tùy theo thì. Ok, không được phủ định haven't to dùm cô nhé. Bạn nào mà phủ định haven't to là sai nha. Mượn trộm từ tùy theo thì dùm cô. Đây, ví dụ như ở quá khứ đi thì dùng didn't have to. Ok, mà giờ cho cô hỏi nè, have to là phải, vậy thì don't have to nghĩa là gì? Có bạn nào cho cô biết là don't have to nghĩa là gì không? Cho cô hỏi don't have to nghĩa là gì? So anyone knows the meaning of the word of modal verb don't have to. Cái này mình chỉ đang nói là trường hợp cụ thể don't have to ha. Em tự đổi cái từ don't thành thì tùy theo thì cô. Ok, cho nên cô nói chung chung thôi. Don't have to. Có ai biết không? Cô nói nha. Nhớ nha, take note lại cho cô nha. Ok, so don't have to. Bình thường have to là phải. Em cứ nghĩ là nếu như mà em chuyển sang thành phủ định của nó thì nó tức là mang ý nghĩa cấm đoán, đúng không nào? Không được phép, đúng không? Nhưng không. Nếu mà bạn nào nghĩ là nó mang ý nghĩa cấm đoán thì quên nó dùm cô ha, nó là sai. Don't have to mang ý nghĩa là nó không cần thiết để làm một việc gì đó. Không cần thiết để làm một việc gì đó. Cô lấy ví dụ này. Nó bằng với lại don't need to hoặc needn't to luôn á. Synonym của nó là don't need to, needn't to luôn á. Hoặc là it's not necessary to do something. Cô lấy ví dụ nè. Nhìn lên cái ví dụ trên màn hình ha. We don't have to leave the hotel until midday. We don't have to leave the hotel until midday. Có nghĩa là không cần thiết phải rời khỏi khách sạn khi tới giữa ngày. Là don't have to. Thấy chưa? Đó, cho nên nó không phải là cấm đoán đâu. Nó mang ý nghĩa là không cần thiết để làm điều gì đó. Cô lấy một ví dụ khác. Em tới nhà bạn chơi, em tới nhà bạn chơi, ăn uống này nọ lên đình xong, em xuống em phụ giúp bạn rửa chén. Và nó nói em câu này. Now you don't have to do the dishes, I can do them myself. You don't have to do the dishes, I can do them myself. Mày không cần rửa chén đâu, để tao làm cho. Kiểu vậy. Thì tức là don't have to mang nghĩa là không cần thiết để làm một việc gì đó. Ok, nhớ cho con have to là bắt buộc rồi, đúng không? Còn don't have to thì mang ý nghĩa là không cần thiết để làm việc gì đó. Được chưa nào? Phân biệt cho rõ nhé. Ok, rồi. Còn trường hợp can với can't thì dễ rồi ha. Can là có thể, còn can't là không. Nhìn lại trên này.
You can leave your bag at the train station. You can leave your bag at the train station. Ok, bạn có thể, đúng không? Còn nếu như mặt can't nó sẽ mang ý nghĩa là possible, có thể, possible. Nhưng can't nó sẽ mang ý nghĩa là không thể, hoàn toàn không thể luôn. Ok, cô lấy ví dụ nè. You can't leave the hotel if you don't pay the money. You can't leave the hotel if you don't pay money. Bạn không thể rời khỏi khách sạn nếu bạn không trả tiền ai cho ra. Đúng không? Chuyện đó là chuyện không thể, đúng không? Là impossible. Ví dụ khác nè. You can get on the plane if you don't check in. Em không thể lên máy bay nếu như mà em không check in. Đó. Ok, cho nên là cái đó thì đơn giản đúng không? Can với can't thì đơn giản rồi. Ok. Và trường hợp cuối cùng mà cô muốn nói đây là should và shouldn't. Thì should và shouldn't thì là nên hoặc là không nên. Tức là khi mà em muốn đưa ra một lời khuyên hoặc là một cái đề nghị nào đó đối với một người nào đó thì nó sẽ, em dùng should hoặc là shouldn't. Ví dụ em nhìn thấy bạn em xanh xao quá, các em nói mày nên đi khám, mày đi khám đi. Chứ nhìn mày xanh xao quá. You should go to the doctor, you look so pale. You should go to a doctor, you look so pale. You should go. Nên đi. Ok, ví dụ trường hợp khác nè. Shouldn't đi ha. Children shouldn't see adventures. Children shouldn't see adventures because it's so violent. Shouldn't. Ok, trẻ em mình không nên xem phim Adventures đâu, bởi vì nó bạo lực, nhìn nó bạo lực ghê lắm. Kiểu vậy, shouldn't. Nhưng should và shouldn't nó chỉ mang tính chất là khuyên hoặc không, khuyên nên hoặc là không nên làm một điều gì đó thôi. Còn cái người kia người ta làm hay không là kệ người ta. Nhưng mà have to thì nó kiểu hơi bắt buộc. Đó, thì nó khác là như vậy. Còn can't là kiểu cấm đoán luôn. Ví dụ như một chuyện khác đi, cho can't đi. Bạn không được đổ xe ở đây đâu, bạn được đậu xe ở đây, cấm. You can't park here. You can't park here. Bạn không được đậu xe ở đây thì nó cũng là không thể đậu xe ở đây, đúng không? Đó, thì nó cũng mang nghĩa cấm kiểu vậy. Không được, no, kiểu vậy. Đó, thì chỉ có lưu ý như vậy thôi, cách sử dụng thì chỉ như vậy thôi. Tụi em cũng đã từng biết qua rồi thì mình sẽ vận dụng nó trong cái bài làm nhóm của ngày hôm nay nhé. Ok. Trong cuốn sách này nó cũng ghi rất là rõ rồi ha, thì cần thì em nhìn qua bên đó để biết được cái cách sử dụng lại nếu mình có quên. Ok, phân biệt rõ cho cô ba loại nữa ha. Rồi, bây giờ cô sẽ mở bài group test, thì dĩ nhiên nó liên quan tới cái phần mà cô vừa nói ha. Phần này học rồi cho nên là áp dụng và làm thôi. Ok, cô đã mở bài group test, thì như thường lệ thì hai nhóm đầu tiên sẽ nhận được 0.5 nếu nộp nhanh. Ok, các em sẽ có 30 phút để hoàn thành cái bài này. Bây giờ là 16:40, 4:40, đúng 5 giờ 10. Ok, đúng 5 giờ 10 sẽ phải nộp bài lên hết cho cô. Ok, rồi làm bài thôi. Ok, rồi. Thịnh
Thịnh bị ao à? Hello? Dạ. Em bị ao hả? Em đang tìm cái phòng của em tự nhiên đó. Em bị ao rồi đó, để cô đưa vào lại. Thi, ủa Thi nãy giờ bị... Ủa, Thịnh đâu rồi? Ủa sao Thịnh lại có ghi ở đây? Ok. Ủa Thi vô phòng chưa ta? Cô ơi, Thi ơi, cái màn hình em nó bị đứng luôn lại từ hồi lúc mà em speaking tới giờ luôn á. Mà cô không đưa em được vào phòng, em out ra lại được không? Em out ra rồi sao em vô lại được không? dạ dạ. Ok. Thi cứ bị ấy ngoài ta. Thi em có đây không vậy? Nó không hiện luôn. Thi ơi. Thi ơi, Thi à. Sao không thấy vô được? Đấy. Minh nhắm. Chà, sao bé này ngộ ta, không thấy đâu trơn. Thì change. Minh nhanh.